Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi tái sinh thành một cái cây nhỏ trong xã hội nguyên thủy. Mỗi ngày đều ăn phân chi mà sống. Cứ vậy hàng nghìn năm trôi qua. Trong hàng ngàn năm ấy, tôi từ một cái cây nhỏ phát triển thành cây cổ thụ cao chót vót. Tôi nghĩ ngày tháng sẽ cứ trôi qua một cách nhàm chán như vậy. Cho đến ngày này, tôi cứu được một người nguyên thủy. Sau đó, không ngờ anh ta lại mang theo một đám người nguyên thủy. Kể từ đó, những người đó bắt đầu dựng trại. Sống quanh thân cây của tôi cũng bắt đầu quan sát nhóm người nguyên thủy này. Người đàn ông được tôi cứu sống là thủ lĩnh của đám người nguyên thủy này. Anh ta thường dẫn theo một nhóm đàn ông đi săn. Mỗi khi săn được con mồi và quay về bộ lạc, người đàn ông đó sẽ cắt trái tim của con mồi, đặt nó trước thân cây của tôi để hiến tế. Mặc dù thân cây của tôi rất đặc biệt, không có con muỗi nào dám bén mảng, nhưng những trái tim đó sẽ dần khô quắt lại theo thời gian, trông rất mất mỹ quan. Nên tôi đã điều khiển những chiếc rễ của mình trồi lên trên, kéo những trái tim khô quắt này xuống đất. Khi đám người nguyên thủy thấy những trái tim bị hiến tế đã biến mất không dấu vết, họ lại càng sùng bái tôi hơn. Thỉnh thoảng, tộc trưởng sẽ đứng ra tổ chức một buổi hiến tế. Sau nhiều năm quan sát, tôi cuối cùng cũng học được ngôn ngữ của họ. Bộ lạc của họ cũng dần dần phát triển. Lúc đầu chỉ có khoảng hơn 30 người, đến nay đã tăng lên khoảng 50 người. Một ngày nọ, những thợ săn trong bộ lạc bỗng dưng về sớm. Và thứ họ mang về không phải là lão thủ lĩnh Đông Sơn. Ông ấy tuổi già sức nên đã không thể chống chọi và ngã xuống trong trận chiến ác liệt với một con báo. Người dân đã chôn xác ông ta ở một nơi cách thân cây tôi không xa. Đông Sơn mất rồi, tộc trưởng mới là một người đàn ông mạnh mẽ hơn. Người đàn ông đó tên là Hắc Thủy. Dù đã có tộc trưởng mới, nhưng sự tôn thờ của hắn dành cho tôi chẳng những không vơi bớt mà còn một ngày nọ sau buổi hiến tế, tôi bỗng nhiên cảm thấy một luồng sức mạnh len lỏi trong cơ thể mình. Nhưng nguồn sức mạnh này vẫn còn rất yếu. Tôi đã nghiên cứu rất lâu mà vẫn không tìm ra được cách sử dụng. Sau một lần hiến tế, tôi cảm nhận được luồng sức mạnh trong cơ thể mình lại lớn. Chẳng lẽ đây là sức mạnh tín ngưỡng sao? Sức mạnh này sẽ mạnh mẽ hơn sau mỗi lần hiến tế. Có lẽ đây chính là một nguồn sức mạnh thật sự. Sau nhiều lần hiến tế, tôi cố gắng truyền hết sức mạnh vào một cành cây. Không lâu sau, trên cành cây đó bỗng xuất hiện một nụ hoa nho nhỏ. Một năm trôi qua nhanh như chớp mắt, nụ hoa lớn lên thấy rõ. Nụ hoa hấp thụ sức mạnh tín ngưỡng tích lũy trong suốt một năm, cuối cùng cũng bung nở. Bụp, đóa hoa bừng nở, xuề ra những cành trắng muốt bao lấy nhụy hoa. Chỉ trong ngày thơm ngát lan tỏa khắp không gian. Nhóm người nguyên thủy lũ lượt chạy ra ngoài, bối rối nhìn xung quanh. Hắc Thủy cũng chạy ra, hắn nhìn về phía thân cây to lớn của tôi, như đã hiểu ra điều gì. Hắc Thủy vội nói tất cả tộc nhân quỳ xuống, bái lạy tôi. Ngay lúc đó, tôi cảm nhận được mạnh mẽ hơn bao giờ hết trong mình. Tôi cũng hiểu rồi, họ càng cầu nguyện, tôi càng có nhiều sức mạnh. Tôi vội vàng dồn hết sức mạnh tín ngưỡng vào bông hoa nhỏ bé đó, khiến hương hoa lại càng trở nên nồng nàn hơn. Lúc này, một người già trong đám đông ngạc nhiên giơ hai tay lên, lòng bàn tay vốn đã đầy nếp nhăn của ông ta bỗng dần trở nên mịn màng hồng hào hơn. Không chỉ vậy, cơ thể già nua của ông ta cũng dần trở nên trẻ trung khỏe mạnh hơn. Thấy hiện tượng này, ông ta lập tức kêu lên, cổ thụ hiển linh. Hắc Thủy cũng nhanh chóng phát hiện ra sự thay đổi này. Hắn vừa quỳ lạy tôi, vừa hét lên, các vị tộc nhân, mau thờ lạy thần cây. Hương hoa này là phước lành mà cổ thụ ban cho bộ lạc chúng tôi. Cây cổ thụ đang dùng sức mạnh của mình ban phước cho cơ thể xác thịt tầm thường ban cho chúng ta sức mạnh. Hắc Thủy vừa nói xong, những tộc nhân khác cũng nhận thấy những thay đổi trong cơ thể. Vậy là những người nguyên thủy này lại càng tôn thờ tôi hơn. Hắc Thủy đột nhiên đứng lên, giơ tay cao quá đầu. Thân cổ thụ hùng mạnh nguyện ngài trở thành vật tổ của chúng tôi. Xin ngài hãy cho chúng tôi biết thành danh của ngài. Hắn vừa nói xong, tất cả những người nguyên thủy đều im lặng, nghiêm trang quỳ xuống. Nhìn đám người này xem, theo một góc độ nào đó thì nhóm người này có thể xem như tín đồ của tôi. Tôi điều khiển thân cây, phát ra tiếng lạo xạo cùng với tiếng lá rơi. Sau khi nghe thấy tiếng động này, Hắc Thủy lập tức ngẩng đầu lên, trong mắt mang theo sự cuồng tín. Cổ thụ đã đồng ý rồi. Từ nay về sau, cây cổ thụ là vật tổ của chúng ta. Chúng ta là tộc Linh Mộc. Những tộc nhân ào ào hô lên theo hắn. Cổ thụ, tộc Linh Mộc. Những người nguyên thủy đã tiến hóa trong bộ tộc Linh Mộc lại quay về với cuộc sống bận rộn. Không biết bông hoa này có kết được của không? Tôi cũng mong chờ nó có thể kết quả. Đúng lúc này, tôi nghe thấy tiếng vo ve, mỗi lúc một gần hơn, tựa như tiếng muỗi lượn quanh. Tôi vô thức vẫy cành cây. Bép, chỉ thấy một con ong màu vàng lắc lư bay từ trên mặt đất lên. Nó lảo đảo bay về phía tôi. Nó bay chòng chành lắc trái lắc phải, như thể say rượu. Lần này tôi không đánh nó nữa. Nó bay thẳng về phía đóa hoa trắng, như định hút mật hoa. Tôi lại điều khiển một cành cây, bép một cái đánh bay nó ra, nhưng con ong bị đánh vẫn kiên trì bay về phía đóa hoa. Bùm bùm, tôi đánh nó liên tục. Con ong không những không chịu bay đi, mà còn ở lý bên đóa hoa. Tôi cũng thấy cảm động trước sự kiên trì của nó. Để mặc nó muốn làm gì. Lúc này tôi mới chú ý, kích thước cơ thể của con ong này khá lớn, gần bằng kích thước nắm tay của người lớn. Cứ như vậy một tháng trôi qua, bông hoa cũng dần tàn lụi. 5 cánh hoa trắng rơi xuống. Tôi bèn cuộn cành cây giữ lại những cánh hoa đó. Sau khi những cánh hoa rơi xuống chỉ để lại một loại quả có màu xanh. Tôi thấy vậy thì rất không biết sau khi thứ của này chín thì sẽ có tác dụng gì. Con ong đó thỉnh thoảng lại bay quanh thân cây của bạn, giống như tuần tra lãnh thổ. Một ngày nọ,
bộ lạc nổ ra một cuộc tranh cãi dữ dội. Họ chia thành hai phe, đối đầu. Thì ra có một bộ lạc nhỏ đi vào lãnh thổ của tộc Linh Mộc trong lúc di cư, và bộ lạc nhỏ đó dường như có ý định sinh sống ở đây. Vì vậy, một số người trong bộ lạc đuổi bộ lạc đó đi, một số người khác lại cảm thấy không nên làm như vậy. Hắc Thủy bỗng chốc cũng không biết phải xử trí thế nào, chỉ có thể đến hỏi ý kiến của cây thần. Ngài nghĩ tôi nên làm gì? Tôi muốn sát nhập bộ lạc nhỏ này vào tộc Linh Mộc chúng tôi, để họ cũng trở thành tín đồ của ngài, cũng tôn thờ và dâng tế lễ cho ngài. Tôi cũng rất đồng tình với ý kiến này của hắn. Dù sao thì càng có nhiều người tin tín ngưỡng của bạn sẽ càng tăng lên. Tôi nên trả lời Hắc Thủy như thế nào đây? Tôi không thể nói chuyện được. Tôi đột nhiên nảy ra một điều khiển cành cây vẽ một bức tranh trên mặt đất. Mặc dù rất trừu tượng, nhưng Hắc Thủy vẫn hiểu được ý tôi và hắn dập đầu. Thưa ngài cổ thụ, tôi biết phải mang bộ lạc nhỏ đó về, để họ cũng tôn sùng và dâng tế lễ cho ngài. Hắc Thủy mang câu trả lời trở về chỗ ở của mình, nói câu trả lời của mình cho các tộc nhân. Sau đó hắn dẫn theo tộc nhân đi đến chỗ ở của bộ lạc nhỏ kia. Chỉ là không biết chuyến đi lần này của bọn họ có thuận lợi hay không. Điều quan trọng nhất bây giờ là vấn đề thế kỷ. Tôi phải nói chuyện thế nào bây giờ? Con người hay động vật muốn tạo ra âm thanh thì cần phải dùng dây thanh quản. Giờ thứ tôi thiếu là một dây thanh quản. Tôi nhớ lại hình ảnh cấu trúc dây được học ở kiếp trước. Sử dụng sức mạnh tín ngưỡng tạo ra một cơ quan giống như dây thanh quản trên cành cây. Sau khi luyện tập hàng trăm lần trong vài ngày, cuối cùng tôi đã nói thành thạo. Lúc này Hắc Thủy cũng dẫn người trở về, chỉ là hắn chỉ dẫn theo những người trong bộ lạc trở về, không còn ai khác. Ngay sau đó Hắc Thủy đã mang theo thông tin của bộ lạc đó đến tìm tôi. Thưa ngài cổ thụ, Hắc Thủy vô dụng, không thể đưa bộ lạc nhỏ đó trở về. Hãy cho tôi biết tình hình cụ thể của bộ lạc đó. Nghe có tiếng người nói chuyện, Hắc Thủy sợ hãi, hắn nhìn trái nhìn phải, mãi mà vẫn không thể tìm ra ai đang nói chuyện. Không cần tìm nữa, tôi là cây cổ thụ đây. Hắc Thủy sốc đến, ngã xuống đất. Sợ hãi hét lên cổ thụ đại nhân. Ngài có thể nói chuyện sao? Thảy vậy, tôi đưa một cành cây ra và chạm vào Hắc Thủy. Được rồi, chuyện này tạm thời đừng nói ra, cũng không cần thông báo cho người trong bộ lạc. Giờ ông nói rõ chuyện về bộ lạc đối phương trước đã. Hắc Thủy từ dưới đất bò lên, trên mặt lộ ra nụ cười ngốc nghếch cổ thụ đại nhân. Bộ lạc đó cũng chỉ có 30 người. Nếu chỉ so về số lượng bộ lạc người, chúng ta không có gì phải sợ họ. Vậy tại sao ông lại thất bại? Bởi vì bộ lạc đó mặc dù ít người, nhưng họ cũng có vật tổ. Vật tổ, tôi lại nghe thấy hai chữ đó. Chẳng lẽ vật tổ ở thế giới này có ý nghĩa đặc biệt gì sao? Vật tổ của họ là gì? Vật tổ của bộ lạc đó là một con rùa đen. Lúc họ di cư cũng mang theo vật tổ của họ. Vật tổ còn có thể mang đi. Tôi âm thầm ghi nhớ thông tin này. Bộ tộc Linh Mộc chúng tôi mặc dù nhận được sự chúc phúc của ngài cổ thụ, có được một cơ thể khỏe mạnh, nhưng người của bộ lạc rùa đen cũng nhận được lời chúc phúc của con rùa đen kia, có sức phòng thủ mạnh mẽ. Tôi đã chiến đấu với tộc trưởng của họ, nhưng hoàn toàn không thể phá vỡ phòng thủ của đối phương. Nhưng người đó cũng không thể đánh bại tôi, nên tôi quyết định quay về bộ lạc để cầu sự giúp đỡ của ngài. Hắc Thủy nói xong liền nhìn tôi với ánh mắt mong đợi. Hắn rõ ràng đang mong tôi có thể cho hắn nhiều sức mạnh hơn. Nói về sức mạnh, tôi lại nhớ đến loại trái đã trên cành cây của mình, nhưng trái đó bây giờ vẫn chưa chín. Nhưng những cánh hoa sau khi tàn đã được tôi giữ lại. Mặc dù đã mấy tháng rồi, nhưng 5 cánh hoa vẫn còn tươi nguyên, như vừa được hái xuống. Sau đó, tôi điều khiển một cành cây, đưa một cánh hoa đến trước mặt Hắc Thủy. Ông ăn cánh hoa này đi. Hắc Thủy cẩn thận nhận lấy cánh hoa, sau đó không chút do dự bỏ nó vào miệng. Hắc Thủy lập tức mở to mắt, rồi ngồi trước thân cây, hấp thụ năng lượng bên trong cánh hoa. Lúc này, một nguồn sức mạnh to lớn bỗng nhiên trào dâng trong cơ thể tôi, mạnh mẽ hết như sức mạnh có được sau những lần tế lễ. Nhìn Hắc Thủy ngồi dưới gốc cây, tôi dường như cảm nhận được có một sợi kết nối tôi với cơ thể hắn, giống như hắn Thủy là một cành cây của tôi. Đột nhiên Hắc Thủy ngửa đầu lên trời hét lớn, làm tôi giật mình, rung mình một cái, phát ra tiếng rì rào. Tôi thấy quanh người Hắc Thủy xuất hiện một lớp sương màu xanh lá cây nhạt. Lớp sương mù ẩn hiện trên người hắn, tạo thành hình dạng của một cái cây lớn. Tôi gọi hiện tượng đó là sức mạnh huyết mạch. Mọi người nghe thấy tiếng Hắc Thủy bèn chạy ra ngoài. Họ cầm giáo gỗ, mùi giáo bằng đá xông đến trước mặt đá. Thấy tộc trưởng Hắc Thủy toàn thân phát ra ánh sáng xanh lá cây bèn hỏi, tộc trưởng, có chuyện gì vậy? Hắc Thủy nắm chặt tay, hắn chỉ cảm thấy cơ thể tràn đầy sức mạnh, rồi hắn quỳ xuống trước mặt tôi. Cảm ơn cổ thụ đại nhân đã ban sức mạnh này cho tôi. Tôi nhất định sẽ đánh bại bộ lạc rùa đen, đưa họ về, quy phục thờ lạy ngài. Bọn họ lại đi đến nơi ở của bộ tộc rùa đen. Khi Hắc Thủy rời khỏi bộ tộc Linh Mộc, con ong kéo lê một bên chân bị thương, bay về. Tôi cứ nghĩ nó có thể hồi phục sau khi nghỉ ngơi một thời gian. Nhưng đến ngày hôm sau, con ong đó vẫn nằm nguyên ở đó. Nó bất động như thế, đã chót rồi. Tôi đưa một cành cây ra, chuẩn bị chôn nó xuống gốc cây, nhưng khi chạm vào cơ thể của con ong, tôi bỗng nhiên cảm nhận được khát vọng sống mãnh liệt của nó. Thời gian này, tôi đã sớm coi nó như bạn của mình. Tôi lại nhớ đến việc hương hoa của tôi có thể khiến cho người khác trẻ lại. Tôi bèn sử dụng sức mạnh tín ngưỡng, kết ra một nụ hoa cỡ bằng móng tay, lại rót thêm vào sức mạnh vào nụ hoa đó. Nụ hoa nhanh chóng bung nở, ấp ủ một giọt mật trong nhị hoa. Tôi đút giọt mật hoa này vào miệng ong. Khi nó nuốt giọt mật hoa kia xuống, trên người nó dần dần hiện lên một lớp xương màu xanh lá cây, giống như trên người Hắc Thủy trước đó. Nhờ sự giúp đỡ của lớp xương, vết thương trên con ong hồi phục. Tôi không khỏi cảm thấy tự hào về khả năng của mình. Nhưng lần nào cũng phải ra hoa trước thì hơi phiền phức. Có cách nào thuận tiện hơn không?
Nói là làm, tôi nhanh chóng kết tinh một giọt nước màu xanh trên ngọn cây trơ trụi. Tôi lại cho con ong ăn giọt nước được kết tinh ra đó. Sau khi nó ăn vào, trên người lại xuất hiện một lớp xương nữa. Vậy ra tác dụng của nước thần và mật hoa là như nhau. Ha ha, sau này tôi có thể làm bác sĩ, làm một cái cây lớn cứu người chết chữa người thương. Phấn khích một hồi, tôi lại thấy mối liên hệ của mình với ong mật đã trở nên chặt chẽ. Cảm giác này không giống với mối liên kết sức mạnh huyết mạch, tôi có thể kết nối với linh hồn của con ong. Sau này mày sẽ là đàn em của tao, chịu trách nhiệm tuần tra an ninh xung quanh. Vâng thưa cổ thụ đại nhân, đừng gọi tao là đại nhân. Sau này hãy gọi tao là Bạch lão đại. Bạch lão đại. Sau này tao sẽ gọi mày là Bạch Phong. Đúng rồi, mày có cảm nhận được sức mạnh nào đó trong cơ thể không? Sau khi nghe tiếng lòng của Bạch Phong, thì một lát trên người nó lại xuất hiện làn sương màu xanh lá, rồi thoáng chốc lại có thêm một làn sương màu vàng. Làn sương như ẩn như hiện tạo thành hình một con ong lớn. Tôi không khỏi ngạc nhiên, không ngờ trong người con vật này lại có sức mạnh huyết thống. Thế giới này xem ra không đơn giản như vậy. Bạch lão đại, tôi muốn đi ra ngoài một chuyến. Đi kiếm thức ăn à? Khi nào có việc cần làm tao sẽ gọi mày. Bạch Phong gật đầu, vơ ve bay lên. Bạch lão đại, thực ra tôi muốn đi trả thù. Hôm qua trong lúc đi tìm thức ăn, tôi đã gặp phải một con rắn. Nó muốn cướp thức ăn của tôi, nên tôi đã đánh nhau với nó. Kết quả tôi đã không thể đánh thắng nó. Tôi nghe vậy thì rất ngạc nhiên. Nó dám tranh giành thức ăn với một con rắn. Bình thường mày ăn cái gì? Tôi ăn rất nhiều thứ. Các thứ như mật hoa, trái cây, côn trùng. Tôi sẽ ăn bất cứ thứ gì có thể tìm thấy. Ôi trời, lúc đầu tôi còn tưởng nó là một con ong lấy mất. Không ngờ lại là côn trùng ăn thịt. Bạch Phong lại bổ sung, Bạch lão đại, có một bộ lạc lớn ở đó. Người ở đó biết nuôi rắn. Con rắn đó là của một trong số họ. Một bộ lạc khác ư? Đây là một thông tin quan trọng. Tôi nghĩ ngợi, Bạch Phong, tạm thời mày đừng báo thù vội. Tao muốn mày làm một việc. Bạch Phong nghe vậy gật đầu. Ngài muốn tôi làm gì? Mày hãy đi đến bộ lạc nuôi rắn, điều tra rõ tình hình cụ thể của bộ lạc đó. Ví dụ như họ có bao nhiêu người, vật tổ của chúng là gì. Sau khi điều tra xong thì quay lại. Tôi làm thế là để chuẩn bị trước. Bộ tộc linh mộc đang ngày càng phát triển, sau này chắc chắn sẽ phải va chạm với những bộ lạc xung quanh. Đến lúc đó, việc biết trước thông tin của đối phương là rất quan trọng. Bên kia Hắc Thủy cũng đã đi tới chỗ của bộ lạc rùa đen. Hắn hướng hét lên với tộc trưởng của bộ lạc rùa đen. Quy Sơn, tôi lại đấu lần trước không thể phân thắng bại. Lần này tôi nhất định sẽ đánh bại ông, để các người trở thành con dân của cổ thụ đại nhân. Hắc Thủy, ông đừng quá kiêu ngạo. Trận chiến lần trước ông cũng đã thấy rồi. Rùa đen đại nhân không thua kém cổ thụ đại nhân mà ông vẫn tuyệt đối sẽ đến. Không thôi tôn sùng rùa đen đại nhân. Nghe vậy, Hắc Thủy hừ lạnh một tiếng. Lần trước chỉ là tai nạn thôi. Lần này tôi sẽ cho ông thấy sự lợi hại của cố thủ đại nhân. Nói xong người của bộ tộc linh mộc, bộ lạc rùa đen tạo thành một vòng tròn để hai người đấu tay đôi. Hai người mỗi người cầm một cái giáo mũi làm bằng đá lao vào nhau. Da của Quy Sơn rắn như đá. Giáo của Hắc Thủy lướt qua cánh tay ông ta, cũng chỉ có thể để lại một vết xước nhẹ. Hắc Thủy với cơ thể trẻ trung cường tráng, nhanh chóng chiếm thế thượng phong, nhưng Quy Sơn dù là ở thế bất lợi, cũng có thể dựa vào cơ thể cứng như từng đống chống lại sự tấn công của Hắc Thủy. Hắc Thủy hiểu ra nếu mình không sử dụng sức thì mạnh sẽ không thể đánh bại Quy Sơn. Thế là hắn bắt đầu huy động sức mạnh trong cơ thể. Chỉ một giáo đã khiến Quy Sơn phải lui lại vài mét. Quy Sơn thấy thế thì ngẩng đầu lên, ngạc nhiên phát hiện ra rằng trên người Hắc Thủy xuất hiện một hình dáng như một cái cây lớn bao quanh thân hắn. Ha ha. Hắc Thủy cảm nhận được sức mạnh trong cơ thể, ngọn giáo nặng như núi xông lên, đè xuống người Quy Sơn. Quy Sơn vội vàng giơ giáo lên, muốn đỡ đòn tấn công của Hắc Thủy. Rắc, giáo của Hắc Thủy gãy đôi. Tiếp sau đó, giáo của Hắc Thủy đánh mạnh lên người ông ta, đánh bay ông ta đi. Ông ta bay lên không trung, phun ra một ngụm máu. Tộc trưởng, người của bộ tộc rùa đen kêu lên, chạy đến bên cạnh Quy Sơn đã ngã xuống. Khuấy miệng Quy Sơn trào máu, toàn thân đau đớn. Mau đi gọi rùa đen đại nhân. Mấy tộc nhân tộc rùa đen nghe Quy Sơn nói vậy thì quay người chạy về phía bộ lạc. Trong hồ nước của bộ lạc rùa đen có một con rùa lớn màu đen đang bơi sấp. Rùa đen đại nhân không ổn rồi, người của bộ tộc linh mục đó lại đến rồi. Hơn nữa chúng còn đánh bại tộc trưởng rồi. Tộc trưởng bảo chúng tôi đến mời ngài, mong ngài có thể giúp chúng tôi đánh bại tên khốn đó. Con rùa lắc đầu nguầy nguậy. Mấy người kia thấy vậy vội vàng nhảy xuống nước, nâng con rùa lên rồi đi ra ngoài. Hắc Thủy ở bên ngoài cất giáo đi. Người của bộ tộc linh mộc đang hoan hô chiến thắng. Theo tiếng cổ vũ, Hắc Thủy đi về phía bộ lạc rùa đen. Các người thua rồi. Theo thỏa thuận, các người phải quay về với chúng tôi. Dâng tế lễ cho cổ thụ đại nhân. Từ nay về sau phải tôn sùng cổ thụ đại nhân. Quy Sơn nhờ tộc nhân đỡ mình đứng lên, nói: ha ha, chuyện này sẽ không kết thúc như vậy đâu. Chúng ta còn có rùa đen đại nhân. Lời vừa dứt, mấy người khiêng rùa đen dậy đám đông, đi lên phía trước. Quy Sơn thấy con rùa đen gọi là rùa đen đại nhân. Xin hãy giúp chúng tôi chống lại kẻ thù. Thấy vậy, Hắc Thủy lập tức trở nên cảnh giác. Lại thấy con rùa đen đột nhiên mở miệng, cắn vào tay Quy Sơn. Quy Sơn hét lên một tiếng, những tộc nhân khiêng rùa đen cũng vô thức buông tay. Sau đó trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người, con rùa đen bỏ đi một mạch. Người tộc rùa đen nhanh chóng mất đi vật tổ, bị Hắc Thủy và những người khác bắt lấy. Hắc Thủy dẫn đám người này tới trước mặt tôi. Đây là cổ thụ đại nhân của bộ tộc linh mục chúng ta. Từ nay về sau các người cũng phải dâng tế lễ cho cổ thụ đại nhân. Một đám người quỳ xuống trước mặt tôi, nhưng tôi chỉ nhận được một chút sức mạnh của tín ngưỡng. Không sao,
Nhóm người này sẽ sớm trở thành tín đồ thực sự của tôi mà thôi. Số người của bộ lạc ban đầu cộng với số người tộc tổng cộng có 93 người. Sau khi Hắc Thủy đưa đám người này đi, ở con sông nhỏ cách đó không xa có tiếng đạp nước. Tôi nhìn nơi đó, lập tức nhìn thấy một con rùa lớn đang bơi. Đây có phải là vật tổ của bộ tộc rùa đen không? Tôi điều khiển cành cây của mình phóng về phía dòng sông nhỏ. Những cành cây này là những cành cây đặc biệt được nuôi dưỡng bởi sức mạnh tín ngưỡng. Có thể mềm như dây thừng, nhưng cũng có thể cứng như thép. Tôi đặt tên cho chúng là xúc tu. Lúc con rùa nhận ra thì đã bị cành cây của tôi bắt lấy rồi. Nó cố gắng mở miệng, cắn vào xúc tu của tôi, nhưng tôi điều khiển khiến các xúc tu lập tức trở nên cứng như thép. Rùa lớn ngoài việc dụng vài cái răng thì không thể làm thêm được gì khác. Mày là vật tổ của bộ tộc rùa đen à? Tôi truyền đạt những điều muốn hỏi qua xúc tu. Mày có thể nghĩ những điều mày muốn nói ở trong lòng, tao có thể hiểu được. Con rùa kia chợt hiểu ra bèn cố gắng giao tiếp. Tôi từng là vật tổ của bộ lạc rùa đen. Tôi chỉ là một con rùa bình thường. Làm ơn thả tôi ra đi. Nhìn này, tôi chỉ toàn vỏ với mai thôi. Không có thịt đâu. Làm ơn thả tôi ra. Thấy con rùa này nói liên mồm, tôi bèn ngắt lời nó. Tao có thể thả mày, nhưng anh phải trả lời một số câu hỏi của tôi trước. Mày làm thế nào để trở thành vật tổ của họ? Mày làm thế nào để người tộc rùa đen phục vụ mày? Nghe câu hỏi của tôi, con rùa đó bật khóc. Hóa ra nó chỉ là một con rùa bình thường dưới lòng sông. Một ngày nọ, đột nhiên bị đám người nguyên thủy kia bắt được lôi lên bờ. Thấy nó lớn hơn những con rùa khác. Vì vậy, họ đe dọa nó, ép nó phải trở thành vật tổ của chúng. Nhưng cũng có điểm tốt. Làm vật tổ của họ thì nó không cần đi kiếm ăn. Rồi một ngày, họ tìm đến con rùa và cầu xin nó ban cho phước lành. Con rùa không hiểu gì lập tức trở nên hoảng loạn. Cuối cùng những người nguyên thủy này đã cắt chân nó. Những người uống máu nó, thân thể liền trở nên cứng như mai rùa. Sau khi nghe câu chuyện của con rùa, tôi thấy hơi lo lắng. Sau đó tôi lại hỏi, khi mày trở thành vật tổ, mày có cảm thấy cơ thể mình có thêm một số thứ không? Con rùa lớn kia gật đầu. Tôi cảm thấy bên trong cơ thể mình có thêm một vài thứ, nhưng thứ đó bây giờ bên trong tôi vẫn còn một ít. Được rồi, tao hỏi xong rồi. Sau này mày định đi đâu? Tôi muốn tìm một nơi rồi sống ở đó. Hay mày đi theo tao đi? Nếu mày đến chỗ khác sống, có khi lại bị người khác bắt lại. Tôi nghĩ sức mạnh của mình bây giờ vẫn chưa phát triển hoàn thiện, cần tìm thêm vài vệ sĩ. Trước đây tôi đã nhận một con ong làm đàn em rồi, nhận thêm một con rùa nữa cũng được. Nhưng nó lại muốn tự do, và nó cũng hứa sẽ chỉ hoạt động quanh đây. Mỗi ngày nó sẽ bắt cho tôi một con cá. Nên tôi đã thả con rùa đi. Tôi ngẫm nghĩ, nhìn những bộ lạc bên dưới tán cây, nếu một ngày sức mạnh của những người nguyên thủy này vượt qua sức mạnh của mình, có lẽ đó sẽ là điểm xấu. Có vẻ như trong tương lai tôi phải đối xử với những người nguyên thủy này cẩn trọng hơn. Ngày hôm sau, Bạch Phong đi ra ngoài tìm hiểu tin tức cũng đã trở về. Bạch lão đại, tôi về rồi. Bộ lạc nuôi rắn đó tên là bộ lạc rắn. Vật tổ mà họ sùng bái là một con rắn lớn. Tôi tìm rất lâu mới thấy một con rắn lớn trên một ngọn núi, cách đó vài trăm mét. Con rắn đó là đại ca. Nó lớn chừng này. Bạch Phong nói rồi bay lên. Nó bay lên vẽ vòng tròn trên không. Vòng tròn đó gần 2 mét. Tôi âm thầm tặc lưỡi. Với sự sùng bái cung phụng của người bộ tộc rắn, một ngày nào đó con rắn đó có thể hóa thành dao long, hoặc thậm chí có thể hóa thành rồng. Không biết thế giới này có điều kiện tiến hóa nào không? Bạch Phong vẽ xong lại đậu xuống. Tiếp tục đi. Bộ lạc rắn có gần 200 người. Xuyên vào núi săn bắn. Mỗi người nuôi một con rắn. Có rất nhiều loại rắn, nhưng đa phần đều là rắn độc. Sau khi nghe xong tôi rơi vào trầm tư. Sức mạnh của bộ tộc rắn này rất mạnh. Dân số của bộ tộc Linh Mộc chỉ bằng một nửa của bộ lạc đó, khoảng cách sức mạnh lại càng lớn hơn. Nếu hai bộ lạc đánh nhau, bộ tộc Linh Mộc sẽ không thể chống cự được. Xem ra vẫn phải nhanh chóng phát triển mới được. Tôi nghiêm túc suy nghĩ rồi, quyết định sẽ phổ cập cho họ kỹ thuật canh tác trước. Hôm nay tôi sẽ dạy họ kỹ thuật canh tác. Hắc Thủy cũng chọn 3 đứa trẻ từ bộ lạc, dẫn chúng đến trước mặt tôi. Cậu bé tên là Mộc Viêm, hai cô gái còn lại tên là Lôi Vũ và Thanh La. Ba người từ nhỏ đã theo tộc trưởng dâng tế lễ lên tôi, nên rất tin kính sùng bái tôi. Tôi dùng nhánh cây lấy ra một túi lớn các loại hạt giống. Đây là tất cả những hạt giống tôi bảo Bạch Phong thu thập. Có hạt giống rồi thì có thể bắt đầu dạy. Cả ba đều rất thông minh, không mất nhiều thời gian, chúng đã học được tất cả các kỹ thuật. Tôi bảo ba người đến bờ sông chọn một mảnh đất hoang, sử dụng công cụ để khai hoang đất. Đây là nơi tập luyện cho ba người, cũng là nơi gieo giống mùa xuân. Mấy tộc nhân khác đều ùa ra xem. Tôi cũng dặn ba người vừa trồng trọt, vừa giải thích kiến thức về nông nghiệp cho các tộc nhân khác. Nửa năm trôi qua, một số loại cây trồng có chu kỳ tăng trưởng không quá dài đã ra của kết hạt. Bộ tộc Linh Mộc chào đón vụ thu hoạch đầu tiên. Hắc Thủy thấy vậy thì vô cùng vui vẻ. Hắn có thể tưởng tượng sắp tới đây bộ lạc sẽ có rất nhiều thức ăn. Hắc Thủy dẫn dắt cả tộc tổ chức buổi tế lễ long trọng nhất từ trước đến giờ cho tôi. Buổi tế lễ này giúp tôi nhận được sức mạnh tín ngưỡng nhiều hơn tất cả những lần tế lễ trước. Ngày đó, họ tôn xưng tôi thành thần. Thấy họ tôn xưng tôi là thần, tôi cũng không che giấu khả năng nói chuyện nữa. Vậy các người hãy gọi tôi là thần cây. Mọi người nghe thấy tôi nói vậy thì tán thành. Tất cả đều rất vui vẻ. Hắc Thủy dẫn đầu tộc nhân hô to: thần cây đại nhân, thần cây đại nhân. Sau khi có kỹ thuật canh tác, bộ lạc không còn phải lo lắng về vấn đề thức ăn nữa. Ngoài ra, tôi còn bảo họ bắt thú để thuần hóa. 5 năm sau, lại có một bộ lạc nhỏ mới gia nhập bộ lạc chúng tôi. Dân số của bộ lạc hiện đã tăng lên 230 người.
Nhiều người tin kính sùng bái hơn, cũng khiến sức mạnh tín ngưỡng của tôi tăng lên. Bây giờ sức mạnh tín ngưỡng tràn ngập trong thân cây to lớn của tôi. Tôi điều khiển sức mạnh tín ngưỡng để chúng hòa vào thân cây. Không ngờ, sau khi đã ngừng phát triển hàng trăm năm, tôi còn có thể những cành cây dần vươn dài ra, thân cây cũng lớn hơn trước. Việc tôi phát triển lớn hơn cũng kinh động đến tộc nhân trong bộ lạc. Tôi không biết rằng sự phát triển của tôi còn thu hút sự chú ý của tộc rắn phía xa. Sau khi Hắc Thủy nhìn thấy sự thay đổi của tôi, hắn bỗng nhiên cảm thấy cơ thể mình có thêm sức mạnh. Hắn không kìm được bộc lộ sức mạnh này ra ngoài. Boom! Một luồng ánh sáng xanh lớn xuất hiện trên người Hắc Thủy, và phía sau hắn, cái cây lớn tạo thành từ ánh sáng cũng chậm rãi lớn lên, như đang phát triển. Hắn ngẩng đầu lên hỏi tôi: thần cây đại nhân, vừa rồi tôi cảm thấy sức mạnh trong cơ thể mình trở nên mạnh mẽ hơn. Không sai, sức mạnh huyết mạch trong cơ thể ông thực sự đã mạnh lên. Thần cây, ngài còn có thể ban thêm sức mạnh này không? Ông muốn có thêm sức mạnh sao? Nghe vậy Hắc Thủy vội vàng lắc đầu. Thần cây, tôi muốn xin ngài ban sức mạnh đó cho những người khác. Hiện tại trong tộc chỉ có mình tôi có loại sức mạnh này. Tôi hy vọng những người khác cũng có thể có. Lần này tôi không đồng ý với hắn. Hắc Thủy, ông về trước đi. Khi đến thời điểm thích hợp, tôi sẽ ban cho sức mạnh. Hắc Thủy gật đầu, đưa tộc nhân rời đi trước. Sau khi hắn đi, tôi quan sát cơ thể mình. Sức mạnh, huyết mạch của Hắc Thủy được lấy từ tôi. Vậy bản thân tôi có không? Tôi chuẩn bị nghiên cứu và phát triển bản thân, nhưng tôi nghiên cứu mãi vẫn không hiểu. Vậy là tôi định lấy con rùa vẫn chưa thức tỉnh ra nghiên cứu. Sức mạnh nghiên cứu của tôi vẫn nằm trong cơ thể nó. Tôi đưa tay ra, vớt con rùa trên sông lên. Thưa ngài tìm tôi có việc gì vậy? Tôi giải thích sơ qua cho nó về sức mạnh huyết mạch. Rùa đen nghe không hiểu. Thưa ngài, tôi chưa từng thấy sức mạnh huyết mạch. Làm thế nào để tôi thức tỉnh đây? Tôi nói nó kích hoạt sức mạnh tín ngưỡng trong cơ thể nó mình. Nó cũng cố gắng kích hoạt sức mạnh. Nhưng con rùa ngu ngốc này cố gắng mãi, chỉ dặn ra được một cái ngoài ra thì không làm được gì nữa. Thế vậy, tôi bèn tóm lấy nó ném xuống sông. Vì không có manh mối gì về sức mạnh huyết mạch, nhưng tôi vẫn còn sức mạnh tín ngưỡng nữa, nên tôi quyết định chuyển sang nghiên cứu cách dùng mới của sức mạnh tín ngưỡng. Nếu như xem sức mạnh tín ngưỡng như máu thịt thì sẽ có chuyện gì xảy ra? Nói làm là làm, tôi bắt đầu điều khiển sức mạnh tín ngưỡng chạy khắp cơ thể mình. Sức mạnh của niềm tin biến thành một thứ như lan ra khắp cơ thể tôi, cứ lặp đi lặp lại như vậy. Sức mạnh tín ngưỡng được sinh ra lại được tôi đưa vào vòng tuần hoàn. Dần dần tạo nên một lớp ánh vàng, dần dần thoát ra khỏi thân cây. Lớp ánh vàng như ẩn như hiện bao bọc quanh thân tôi. Dưới ánh mặt trời, trông như tầng ánh sáng. Không tệ, gọi nó là tín ngưỡng kim thân đi. Lớp ánh sáng vàng nhạt này khiến thân thể của tôi trở nên cứng rắn hơn. Chỉ cần có sức mạnh tín ngưỡng thì sẽ không ai có thể phá vỡ lớp phòng thủ này của tôi. Tôi định nghiên cứu một số phương pháp tấn công, sao lại thành ra tăng sức mạnh phòng thủ rồi? Tôi lắc đầu. Như vậy cũng tốt, lại có thêm một công cụ. Bây giờ chỉ hy vọng rùa đen mạnh hơn một chút, nhanh chóng kích hoạt được sức mạnh huyết mạch, để tôi có tư liệu tham khảo. Bạch Phong đã về rồi đây Bạch lão đại. Tôi tìm thấy 3 bộ lạc khác nhau. Một là bộ lạc rắn mà tôi đã nói với đại nhân trước đó. Bộ lạc thứ hai ở phía đông được gọi là bộ lạc bò xanh. Vật tổ của chúng là một con bò xanh lớn. Tôi nghe tên bộ lạc này thì biết ngay, đó là bộ lạc biết trồng mà tôi thấy trước đây. Trước đây, sau khi phát triển tôi đã thấy bộ lạc này, cho nên mới bảo Bạch Phong đi tìm hiểu tất cả các bộ lạc xung quanh. Bạch Phong lại nói tiếp, bộ lạc bò xanh này rất mạnh. Họ nuôi rất nhiều bò xanh, để những con bò xanh này giúp cày kéo đồ. Có những con bò xanh lớn giúp đỡ người của bộ lạc đó làm việc nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Bộ lạc thứ 3 ở phía nam, bộ lạc này gọi là bộ lạc hổ. Vật tổ tín ngưỡng là một con hổ, nhưng họ không ở cố định một nơi, mà hay đi đây đi đó. Tôi cũng không thể biết được nhiều thông tin về bộ lạc này. Bạch Phong, mấy ngày nay mày vất vả lắm rồi. Tôi nhanh chóng ngưng tụ một giọt nước trên cành cây. Đây là phần thưởng cho mày. Bạch Phong nhìn thấy giọt nước nhanh chóng nhận lấy. Rất nhanh quanh thân thể nó lại xuất hiện một lớp xương. Xương dần dần ngưng tụ thành hình dạng của một con ong, giống như Hắc Thủy. Kích thước cơ thể của Bạch Phong cũng tăng lên rất nhiều. Nhìn thấy cảnh này, tôi lại vớt con rùa ra khỏi nước, cho nó uống một giọt nước. Không có gì bất ngờ, rùa đen cũng thức tỉnh sức mạnh huyết mạch. Tôi lại càng thấy buồn hơn. Bây giờ tôi đã chắc chắn rồi, sức huyết mạch phải có ngoại lực giúp đỡ mới có thể thức tỉnh được. Vậy ai giúp tôi đây? Thôi thì đến đâu hay đến đó, tôi không quan tâm điều đó nữa. Xuân qua đông đến, 3 người mộc viêm đã trưởng thành rồi. Chúng đã được tôi dạy rất nhiều chữ. Tôi bảo chúng, trước tiên hãy dạy những chữ cái mình biết cho các tộc nhân khác. Tiếp theo, tôi chuẩn bị dạy cho các tộc nhân kỹ thuật dệt vải và thời gian này, bộ tộc Linh Mục cũng bắt đầu qua lại với 2 bộ lạc xung quanh. Họ hay qua lại với bộ tộc bò xanh hơn, bởi vì cả hai bên đều trồng trọt. Những người tộc bò xanh sẽ mang theo những con bò xanh mà họ nuôi, giúp bộ tộc Linh Mục cày cấy. Bộ tộc Linh Mục cũng sẽ tặng họ gia súc. Còn bộ tộc rắn thì gần như không qua lại. Bộ lạc rắn sống bằng nghề săn bắn nên không có điểm chung nào với bộ tộc Linh Mộc. Ngày tháng cứ phát triển tốt đẹp như vậy, cho đến một đêm mùa đông, trong một hang động cách bộ tộc Linh Mộc không xa, xuất hiện mấy người. Tộc trưởng, người của bộ Linh Mộc đều đã ngủ hết rồi. Chúng ta đã bắt đầu hành động được. Tộc trưởng của bộ lạc rắn lấy từ trong lòng ra một con rắn nhỏ màu đỏ. Hôm nay chúng ta sẽ lẻn vào bộ tộc Linh Mộc, giết hết chúng để cướp thức ăn và phụ nữ của chúng. Những người đàn ông của cả bộ tộc rắn rời khỏi bộ lạc, tất cả khoảng hơn 100 người, nhưng muốn tấn công tộc Linh Mộc. Con người tộc rắn phải băng qua một con sông nhỏ. Họ cẩn thận băng qua dòng sông lạnh giá. Tôi thấy tộc rắn đang băng qua sông. Tôi đánh thức Hắc Thủy qua sức mạnh huyết mạch.
thức dậy cùng lúc với hắn. Còn có 15 chiến binh thức tỉnh khác. Hắc Thủy giơ tay hô to, mọi người đi với tôi. Họ vừa đi vừa đưa ra cảnh báo, đánh thức những người còn lại. Nơi con sống nhỏ, bộ tộc rắn vừa qua sông. Đã nghe thấy tiếng của tộc Linh Mộc. Đội trưởng phải làm sao đây? Xông lên rớt chúng đi, dù đêm nay không thể đánh lén thì chúng ta cũng có thể tự mình rớt. Tộc trưởng bộ tộc rắn rất tự tin, bởi vì họ luôn săn bắn để kiếm sống. Tộc trưởng bộ tộc rớt rắn cầm một cây giáo dài trên tay, xông lên trước. Hắn mang theo mấy trăm người của bộ tộc rắn, giống như thủy triều, lao về phía bộ tộc Linh Mộc. Hắc Thủy hét lên, xông ra ngăn chúng lại. Một mình hắn xông lên trước. Toàn thân được bao phủ một lớp sức mạnh huyết mạch, giống như một bộ áo giáp. Người bình thường hoàn toàn không thể làm hắn một mình đối mặt với hàng trăm tên địch. Thanh giáo dài bay múa chém rớt giữa đám đông, như ở chốn không người. Ngay sau đó, người của bộ tộc Linh Mộc cũng tham chiến. Không biết ai đột nhiên kêu lên, có rắn. Tộc Linh Mộc đã có mấy người trúng độc ngã xuống đất. Hắc Thủy cũng bị. Tiếng kêu này thu hút sự chú ý. Tộc trưởng tộc rắn nắm lấy cơ hội này, lấy con rắn nhỏ trong lòng ra. Con rắn nhỏ màu đỏ tươi lao ra, cắn lên cổ Hắc Thủy. Tộc trưởng tộc rắn lộ ra nụ cười đắc ý. Con rắn này là con rắn cực độc mà hắn lấy được từ chỗ vua rắn. Chỉ cần bị cắn một cái thì dù có là một con hổ cũng tắc thở trong nháy mắt. Nhưng cổ Hắc Thủy lại cứng như đá. Răng nanh của con rắn nhỏ không sao cắn thủng được. Hắc Thủy nắm con rắn nhỏ trong tay, bóp chặt, khiến thân thể nó nát bét. Hắc Thủy ném cho tộc trưởng tộc rắn phần còn sót lại của con rắn. Tộc trưởng tộc rắn không thể tin được nhìn phần đầu của con rắn trong tay mình, mắt hắn phừng phừng lửa giận, dám rớt con trai của vua rắn. Hôm nay tộc rắn quyết sống mái với các người. Hắn hét lên, tất cả chiến binh của bộ tộc rắn, chúng ta quyết hy sinh mạng vì bộ lạc và vì vua rắn. Tiếp theo hắn nuốt phần còn lại của con rắn vào bụng. Nghe lời hắn, có rất nhiều chiến binh của bộ tộc rắn cũng làm điều tương tự. Hắc Thủy không biết những người này định làm gì, nhưng linh cảm mách bảo đây chẳng phải chuyện gì tốt. Hắn nhanh chóng hô to, mọi người cẩn thận. Ngay sau đó, Hắc Thủy nhìn thấy quanh người tộc trưởng rắn đứng đối diện hắn xuất hiện một lớp xương. Sức mạnh của huyết thống. Không ngờ tộc trưởng, tộc rắn có thể thức tỉnh ra sức mạnh huyết mạch tạm thời. Lớp xương xung quanh cơ thể hắn có màu đỏ, tạo thành một con rắn màu đỏ tươi sau lưng hắn. Trong số các chiến binh bộ lạc rắn, cũng có mấy người thức tỉnh sức mạnh huyết mạch. Nhưng những người vừa mới thức tỉnh huyết mạch không phải là đối thủ của bộ tộc Linh Mộc. Tộc trưởng tộc rắn toàn thân xây sát. Hắc Thủy nhân cơ hội này chuyển sức mạnh huyết mạch vào cây giáo, đâm xuyên qua ngực của tộc trưởng tộc rắn. Tộc trưởng chót rồi, chạy đi, chúng ta không phải đối thủ của chúng. Bộ lạc rắn có người kêu lên. Lúc này bộ tộc rắn đã có người chạy trốn. Rớt, Hắc Thủy hét lớn một tiếng. Tất cả người của bộ tộc Linh Mộc đều đuổi theo. Tôi cũng vươn cánh giúp đỡ. Cuối cùng hơn 100 người rắn không, chỉ có vài người trốn thoát. Tranh thủ lúc mấy người Hắc Thủy dọn dẹp chiến trường, tôi cũng chuẩn bị thuốc giải, đưa cho người bị rắn cắn trước đó. Đến khi dọn dẹp xong trời đã sáng rồi, Hắc Thủy dẫn tộc nhân đến trước mặt tôi. Hắn dẫn đầu quỳ trên mặt đất câu thần hùng mạnh. Ngài đã cứu bộ tộc Linh Mộc của chúng tôi một lần nữa. Chúng tôi sẽ dâng lên ngài tế lệ quý giá để cảm tạ sự giúp đỡ của ngài. Tộc nhân phía sau cũng quỳ xuống theo Hắc Thủy. Đứng dậy đi, Hắc Thủy, lần này ông làm rất tốt, dẫn dắt người dân chống lại kẻ thù. Hắc Thủy kiêu ngạo ngẩng đầu. Nhưng giọng nói của tôi đột nhiên thay đổi. Ông quá không có sự bảo vệ của tôi, kẻ bị diệt vong đêm qua đã là bộ tộc của các người rồi. Nghe vậy, mọi người đều cúi đầu. Hắc Thủy dập đầu nhận sai. Thần cây, tất cả là lỗi của tôi. Phải nhớ kỹ, trên mảnh đất này, ngoài các người ra còn có rất nhiều bộ lạc. Nếu các người cứ như vậy thì diệt vong chỉ là chuyện sớm muộn. Mấy tộc nhân đều quỳ rạp trên mặt đất, không dám thở mạnh. Đây là lần đầu tiên thần cây họ Tinh Kính nổi giận. Tất cả mọi người đều không dám vọng động. Tôi chỉ nhắc nhở họ thôi, chứ cũng không có ý định làm gì cả. Được rồi, tạm thời chuyện này cứ tính vậy đã. Sau này nhớ chú ý hơn. Tộc nhân thở phào nhẹ nhõm, từ từ giải tán. Một số người bộ lạc rắn trốn thoát thành được. Trở về bộ lạc, mấy người bước ra khỏi nhà tranh. Tôi cười rạng rỡ. Nhưng thấy chỉ có mấy người họ quay về thì nụ cười tắt ngấm. Tộc trưởng đâu? Những người khác đâu? Vợ của tộc trưởng rắn sắc mặt nghiêm nghị. Tộc trưởng chót rồi. Các tộc nhân khác cũng chớt hết rồi. Nghe vết. Những người còn lại của bộ tộc rắn đều im lặng. Mọi người của bộ tộc Linh Mộc đã rớt hết người của chúng ta. Chúng ta phải trả thù cho chúng. Vợ thủ lĩnh hét lên. Trả thù cho người của chúng ta. Những phụ nữ và trẻ em còn lại cũng hét lên. Chúng ta đi tìm vật tổ của chúng ta. Vua rắn đại ngài ấy xuống núi trả thù cho cả bộ tộc rắn. Ngoại trừ một số ít người ở lại bộ lạc, những người còn lại đều đi tìm vật tổ của họ trong núi sâu. Sâu trong núi có một hang động khổng lồ. Bên trong có một con rắn khổng lồ ở bên trong. Cả cái hang đầy xương trắng. Không chỉ có xương dã thú mà còn có cả xương người. Những tộc nhân tộc rắn đi vào cũng không thể hiện điều gì khác thường. Tất nhiên họ biết nguồn gốc của những bộ xương trắng này. Cuối cùng cả nhóm đi đến cuối hang. Nhìn thấy vật tổ của họ. Vua rắn, xin ngài ra khỏi núi tiêu diệt đám tộc Linh Mộc đó. Thế rồi cô ta kể rõ đầu đuôi sự tình. Vua rắn chỉ liếc nhìn họ. Đột nhiên nó mở miệng, phun ra một luồng khí độc hôi thối. Sau một lúc, mọi người đều ngất đi. Lúc này, vua rắn liền mở miệng, nuốt hết những người này vào bụng.
Mùa đông quá lạnh, kể cả ra ngoài kiếm ăn, chứ đừng nói đến việc giúp những người này đi báo thù. Người của bộ tộc rắn trong mắt Noxy chỉ là một bầy động vật cung cấp thức ăn cho nó. Và chính những người này cũng là thức ăn của nó. Ăn thịt người của bộ tộc rắn đủ để nó sống sót qua mùa đông. Nhưng đến mùa xuân thì không còn nguồn thức ăn nữa, nên Nâu cũng đã có kế hoạch. Chờ đến mùa xuân, nó sẽ kéo lũ rắn đến tiêu diệt tộc linh mộc. Một cái cây, ha ha, coi một cái cây là tín ngưỡng. Vua rắn thè lưỡi, cười. Sau đó nó cuốn cơ thể chặt hơn, hài lòng chìm vào giấc ngủ. Mùa đông qua đi, mùa xuân cuối cùng cũng đến. Người của bộ tộc linh mộc bắt đầu chuẩn bị những việc quan trọng nhất. Cả bộ lạc đều bận rộn. Có bài học lần trước, nên ngay cả trong thời điểm bận rộn nhất, Hắc Thủy cũng không hề lơ là việc tuần tra. Nhìn đám đông bận rộn, cảnh tượng này khiến tôi có cảm giác như đám trẻ tôi nuôi nấng đã khôn lớn. Đột nhiên bạn nhìn thấy một đám đen lúc nhúc ở phía xa, dẫn đầu là một con rắn dài khổng lồ. Thân hình to lớn như một chiếc xe lửa, nó càn quét trên đất, mà bên cạnh hắn còn có một đám những con rắn màu sắc, kích thước khác nhau. Thấy thế trận này, người của tộc linh mộc em rằng không phải là đối thủ. Tôi lập tức đưa ra quyết định để Hắc Thủy gọi tất cả mọi người về bộ lạc. Hắc Thủy, ông gọi những tộc nhân đã thức tỉnh sức mạnh huyết mạch trong tộc lên tường câu, rớt tất cả những con rắn nào dám bén mảng tới gần, rớt tất cả rắn nào thấy tới gần. Lúc này, vua rắn của bộ tộc rắn đang mang theo đàn rắn khổng lồ tấn công cây. Thấy vậy, bạn ngay lập tức ở xung quanh xây tường bằng rễ cây. Vì vậy, bạn không cần phải bị phân tâm để đối phó với con rắn sắp tới. Rồi anh đánh thức con rùa đang ngủ trên sông. Rùa đen, ngươi ở dưới sông ngăn lũ rắn kia qua sông. Ông trắng, ngươi ở trên không trung chú ý những con rắn bơi qua sông, đừng để chúng chạy vào bộ lạc. Bên kia, vua rắn đến bờ sông. Nhưng lúc này, trên trời dưới đất đồng thời xuất hiện từng cái xúc tu. Hàng chục xúc tu cùng nhau tiến về phía vua rắn, quấn lấy cơ thể nó. Nhưng sau khi bị mắc kẹt, vua rắn phát ra tiếng rít dài. Theo lệnh của nó, lũ rắn bắt đầu xuống nước và nó giãy giụa, xé toạc những xúc tu quấn quanh cơ thể của nó. Bạn thấy xúc tu bị hỏng, ngay lập tức sinh ra nhiều xúc tu hơn tấn công vua rắn. Trong dòng sông nhỏ, một đám rắn điên cuồng lặn xuống. Chờ đợi một lần nữa Huyền Quy cũng kích hoạt huyết mạch chi lực. Nước sông dâng lên sóng lớn. Ngay lập tức, một nhóm lớn rắn bị bắn chết trên bờ. Bên này Hắc Thủy cũng đang chờ đợi. Mọi người chú ý có rắn qua sông. Khi chúng đến gần, lập tức tấn công và rớt chúng. Nhưng còn không chờ anh ta ra tay, một cái bóng màu vàng bỗng nhiên xuất hiện trên bầu trời. Một con rắn vừa trồi lên từ dòng sông, bị sét đánh vào trán. Sau khi rớt một con rắn, cái bóng kia lại bắn về phía con rắn khác. Hắc Thủy vui vẻ nói với mọi người là một người bảo vệ khác của thần cây đại nhân, nhưng mọi người đừng buông lỏng cảnh giác. Ông trắng tốc độ báo cực nhanh. Sau khi có sức mạnh của dòng máu, những con rắn này hầu như không phải là kẻ thù của nó. Phía bên kia chiến trường, Xà Vương không biết đã cắt đứt bao nhiêu xúc tu của bạn sản sinh ra. Lần thứ hai là không muốn dính líu đến bạn nữa. Trong miệng phun ra một khối lớn màu đỏ như khói. Xúc tu của bạn không thể chịu được, bị ăn mòn ở gần. Nhìn thấy vậy bạn tự nhiên không dám chống đỡ. Sử dụng sức mạnh của niềm tin ngay lập tức sinh ra một bông hoa khổng lồ. Sau khi nở hoa bay qua hương hoa đậm đà. Hương hoa này có tác dụng giải độc, va chạm với khói độc của vua rắn. Khói độc màu đỏ dần dần tan rã. Mắt vua rắn nhìn chằm chằm vào cảm giác cây cao của bạn cách đó không xa. Nó biết để đánh bại bạn, phải nhổ toàn bộ cây của bạn. Vua rắn đứng dậy, thân hình cuộn tròn như lò xo, bay lên trời với sức mạnh to lớn. Đến cũng tốt, đến lần này bạn gọi ra trước đó đã sinh với ra. Sức mạnh của niềm tin. Một cành cây khổng lồ gần với thân hình của vua rắn rơi từ trên bầu trời xuống. Một cành cây màu vàng đâm xuống thân hình khổng lồ của vua rắn, đập mạnh xuống đất. Bạn không đợi vua rắn phản ứng lại, một xúc tu khác giống như một sợi lông dài màu vàng thẳng xuyên qua đầu con rắn lớn. Ngay lúc vua rắn tắt thở, đột nhiên có một cái bóng nhỏ màu đỏ từ đỉnh đầu của vua rắn bay ra. Bạn chỉ thiên thấy một chút ánh sáng đỏ, khi nhìn kỹ đã không còn dấu vết gì nữa. Vua rắn dễ chết, những con rắn còn sống sẽ không còn bị kiểm soát nữa, riêng cùng chạy trốn. Toàn bộ trận chiến bạn không tốn nhiều công sức. Bạn nhìn vào cơ thể khổng lồ của vua rắn, tất cả đều là chất dinh dưỡng, không thể lãng phí. Bạn kiểm soát rễ cây bao bọc toàn bộ thân thể của vua rắn, từ từ nuốt chửng. Bạn hấp thụ một số cơ thể của vua rắn, lại phát hiện trong cơ thể mình thêm một chút sức mạnh của niềm tin. Sức mạnh của niềm tin có thể nuốt chửng được. Đây cũng là lần đầu tiên bạn gặp phải chuyện này, thật là bất ngờ. Mộ Ngôn ở xa vẫn ngơ ngác nhìn bạn, rõ ràng là vẫn chưa hồi phục sau cú sốc vừa rồi. Thần, đây mới là thần, vị thần thực sự. Lúc này Mộ Ngôn cũng là thức tỉnh. Sức mạnh của dòng máu là một chiến binh dòng máu. Đột nhiên, một niềm tin mạnh mẽ đã xâm nhập vào ý thức của bạn. Đây là sự tôn thờ tuyệt đối dành cho bạn. Một người tin có thể hy sinh bản thân vì bạn. Ngay cả Hắc Thủy cũng không có giác ngộ như vậy. Mộ Ngôn vậy mà lại làm được. Lúc này bạn cũng phát hiện chính mình lại có thể nói chuyện trực tiếp với Mộ Ngôn. Không chỉ vậy, bạn vẫn có thể mang ý thức đến cho cậu ta, kiểm soát cơ thể của cậu ta. Như này rất đáng sợ rồi. Sau này bạn sẽ có một bộ thân hình người, có thể sử dụng rồi. Bạn sẽ tìm một cơ hội để thử. Trận chiến kết thúc, bạn từ từ thu những bức tường xuống đất. Nhưng Hắc Thủy lại cầu xin bạn, Thụ Thần đại nhân, ngài có thể giữ bức tường cây này không? Bạn nghĩ rồi nghĩ, để lại tường cây cũng được. Thế là mở ra mấy cái lỗ, thuận tiện cho người của bộ lạc cây ra vào. Tôi sẽ giữ bức tường này. Bây giờ cuộc khủng hoảng đã được giải quyết, các người tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ cày xuân. Mọi người lại bắt đầu mùa xuân bận rộn. Ông Trắng, người đi bộ lạc rắn một chuyến, xem tình hình bộ lạc rắn hiện nay như thế nào. Lần này vua rắn đánh tới, bên cạnh không có ai cả,
khiến bạn tò mò về tình hình của bộ tộc rắn ngày nay. Nửa ngày sau, ông trắng lại bay về. Bạch lão đại, tôi vừa đến bộ lạc rắn. Tôi không thấy ai cả. Tôi cũng phát hiện ra rằng bộ lạc đó đã biến thành đống đổ nát. Sau khi nghe mô tả của ông trắng, không giống như chất bình thường, thế là bạn để cho Hắc Thủy mang theo một nhóm người. Ông trắng đi điều tra một chút, trong đó Mộ Ngôn cũng đi theo. Bạn liên lạc với Mộ Ngôn có nghe thấy giọng tôi không? Lúc này Mộ Ngôn đang đi theo Hắc Thủy kiểm tra tình hình trong đống đổ nát của bộ lạc rắn. Trong đầu cậu ta đột nhiên phát ra một giọng nói. Mộ Ngôn nhìn trái nhìn phải, không ai nói chuyện với cậu ta. Là tôi. Đến Mộ Ngôn lại nghe thấy giọng nói đó. Lần này cậu ta mới phản ứng lại. Mộ Ngôn vội vàng quỳ xuống. Thụ thần đại nhân, hành sáo vào lời nói kỳ lạ của cậu ta. Âm thanh lập tức thu hút sự chú ý của mọi người. Các người đến bộ lạc rắn rồi chưa? Thụ thần đại nhân. Vậy cậu chuẩn bị đi, tôi sẽ tạm thời mang ý thức đến trên người cậu. Đừng chống cự, thụ thần đại nhân. Bạn nghe thấy cậu ta đồng ý rồi, liền tách một chút thần thức ra và đi vào cơ thể của Mộ Ngôn. Trong khoảnh khắc đó, bạn cảm thấy quan điểm của mình thay đổi. Bạn khống chế Mộ Ngôn đứng lên khỏi mặt đất, không để ý đến ánh mắt ngạc nhiên xung quanh. Rắn bộ lạc khắp nơi đều là thảm thực vật sụp đổ, còn nguyên vẹn chỉ có mấy cái ở rìa bộ lạc. Mà ông trắng trong không trung đột nhiên bay về một phát, bay về phía rừng rậm cách đó không xa. 5 đấm 10 đá đánh ngất 3 người lén lút. Rất nhanh 3 người liền bị ông trắng gọi Hắc Thủy tới trói lại. Hắc Thủy đánh thức 3 người. Biết được từ câu hỏi, 3 người này đều là người của bộ tộc rắn. Cả bộ tộc rắn đều bị vua rắn ăn thịt, chỉ có 3 người bọn họ sống sót. Mà 3 người này cũng rất mất đi, gia nhập bộ tộc dưới sự dẫn dắt của họ. Bạn và Hắc Thủy đã tìm thấy hang của vua rắn. Bạn khống chế Mộ Ngôn đưa tay ra, một ngọn lửa vàng rực lên, thắp sáng toàn bộ hang động. Nhưng dưới ánh lửa đức tin, bạn cảm thấy một chút rung động tâm hồn. Dưới lòng đất bạn kiểm soát sức mạnh của niềm tin trong cơ thể bạn. Địa tam kim quang bao phủ hoàn toàn lòng bàn tay của Mộ Ngôn. Khoảnh khắc tiếp theo bạn một đấm xuống, toàn bộ hang động rung chuyển dưới lòng đất, giống như động đất. Hắc Thủy nghi hoặc không hiểu đi tới. Mộ Ngôn, cậu đang làm gì vậy? Bạn thấy cậu ta trả lời, Hắc Thủy, ông đưa những người khác ra khỏi hang. Tôi mượn tay Mộ Ngôn làm chút chuyện. Nghe vậy Hắc Thủy kinh ngạc kêu lên, thụ thần đại nhân, đến là ta. Hắc Thủy sau khi biết bạn liền không hỏi thêm nữa, nhanh chóng đưa những người khác rời đi. Bạn sẽ có thêm sức mạnh của niềm tin truyền đến cơ thể Mộ Ngôn, đấm hết đấm này đến đấm khác xuống đất. Sau mấy chục cú đấm, trên mặt đất bỗng nhiên xuất hiện một cái lỗ lớn. Mặt đất vỡ, bên trong là một cái xương trắng như ngọc. Xương trắng này dài gần 1 mét, hơi cong, giống như móng vuốt của một loại chim nào đó. Bạn đưa tay cầm lấy xương trắng. Chính ngay lúc này, một tia hồng quang từ xương trắng bắn về phía trán Mộ Ngôn. Khoảnh khắc tiếp theo sẽ bị bạn đưa tay nắm trong lòng bàn tay. Ánh sáng đỏ là một con rắn nhỏ mảnh mai. Mộ Ngôn nhìn thấy cảnh này, hỏi thụ thần đại nhân, đây là cái gì vậy? Một con rắn. Đây là một suy đoán mơ hồ trong lòng bạn. Con rắn nhỏ này rất có thể là linh hồn của một con rồng. Con rắn đỏ nhỏ này, đó là thứ đã ở trong cơ thể vua rắn trước đó. Nó dường như chỉ có thể ký sinh vật sống bên trong cùng tồn tại với nó. Nghĩ đến đây khống chế Mộ Ngôn buông tay ra, để nó chui vào trán Mộ Ngôn. Giây tiếp theo, bạn tóm lấy nó bằng ý thức, trở lại với bản thể. Con rắn đỏ nhỏ chỉ cảm thấy mình bay vù một cái, đã đến một nơi khác. Nó còn chưa kịp chạy trốn, đã bị bạn sử dụng. Cái lông được tạo ra bởi sức mạnh của niềm tin bị mắc kẹt trong cơ thể. Rồi lại quay lại trên người Mộ Ngôn. Được rồi, Mộ Ngôn, tôi rời đi trước đây, cậu mang cái xương này về. Mộ Ngôn gật đầu. Bạn vừa chuẩn bị rời đi, khuấy mắt lại lọt vào một viên đá. Bề mặt của viên đá đó có màu xanh xanh. Bạn tò mò, cầm viên đá lên. Lẽ nào ở đây có đồng? Thấy vậy, bạn quan sát cẩn thận bốn phía. Càng xem càng cảm thấy khả năng rất lớn. Bạn không bao giờ rời đi mà nữa, là khống chế thân thể của Mộ Ngôn, cầm hòn đá ra khỏi hang. Hắc Thủy, ta tìm thấy thứ gì đó trong hang. Nói rồi bạn đặt viên đá đó mang theo màu đồng đưa cho Hắc Thủy. Loại đá này chắc là quy ngơ đồng. Sau khi vụ cày xuân của bộ lạc kết thúc, ông sắp xếp cho vài người tới đây thu thập một số viên đá tương tự ở bên này, sau đó nấu chảy bằng lửa. Hắc Thủy cầm viên đá màu xanh lá cây trong tay, kiểm tra nhiều lần. Thụ thần đại nhân, loại đá này có chỗ nào đặc biệt không? Loại đá này là một loại quy ngơ nó chứa một kim loại gọi là đồng, có thể dùng để làm đồ đồng. Nó cũng có thể được sử dụng để chế tạo khó hơn hàng trăm lần so với đồ trong tay ông. Hắc Thủy nhìn hòn đá xanh lục kia, thở nhanh quá, sau đó nhanh chóng cất viên đá đi. Rõ thụ thần đại nhân, chờ mùa xuân cày kết thúc, tôi sẽ gọi người sắp xếp. Bạn nói xong liền rời khỏi thân thể của Mộ Ngôn. Khi Hắc Thủy đưa mọi người trở về bộ lạc, đã khuya rồi. Mộ Ngôn một thân một mình, ôm xương trong tay đi tìm bạn. Bạn dùng một cái xúc tu để lấy nước lên xương, liền bảo Mộ Ngôn về nghỉ ngơi. Sau đó dùng cành cây để tạo ra một phòng chứa đồ để lưu trữ xương trắng này. Xương trắng này rất có thể là xương của một con rồng thật. Tất nhiên bạn phải bảo quản cẩn thận. Và bên trong bạn, con rắn đỏ nhỏ vốn đã yên tĩnh lại rồi, dường như là cảm nhận được xương trắng, lại bắt đầu quậy phá. Nó mở miệng và cắn vào cái lồng nơi nó đang bị giam giữ, dường như muốn cắn nát cái lồng để thoát ra. Bạn cố gắng giao tiếp với nó, đáng tiếc là thất bại. Con rắn nhỏ này dường như chỉ có một số bản năng, phỏng đoán là quá nhỏ. Con rắn nhỏ màu đỏ ồn ào một lúc có vẻ mệt mỏi, hoặc thấy mình đang cắn cái lồng giữ nó lại. Dù sao thì nó cũng yên tĩnh trở lại rồi. Bạn cũng không quan tâm đến nó nữa. Sau này nghĩ ra cách rồi nói sau. Sau vụ cày mùa xuân, bộ lạc vừa khôi phục lại sự bình yên cũ thì bị một con bò xanh lớn phá vỡ. Con bò xanh kia dường như có mục đích, đi thẳng về phía bạn.
Dưới sự quan sát của mọi người, nó kêu vào thân cây của bạn. Bạn nhìn con bò này tuyệt đối không đơn giản. Liền đưa ra một cái xúc tu muốn giao lưu với nó. Bạn sợ làm nó sợ. Còn đặc biệt mọc một nhành xích tu màu xanh lá cây. Vươn tới, ai ngờ nó vô thức cắn lên. Con bò này, người đang làm gì vậy? Người vậy mà lại dám cắn thụ thần đại nhân. Một đám người xung quanh lập tức điên cuồng xông lên. Cảnh tượng vô cùng hỗn loạn. Chứng kiến bạn lập tức mở miệng ngăn lại bọn họ. Tất cả các người tản ra đi. Tôi đã biết thân phận của nó là ai rồi. Nó là vật tổ của bộ tộc Thanh Ngưu. Tôi sẽ nói chuyện với nó. Nghe bạn nói vậy, mọi người mới tránh ra khỏi con bò xanh. Xúc tu của bạn lại chạm vào con bò xanh. Cũng hiểu mục đích mà nó đến đây lần này rồi. Hóa ra là nó nghe nói bạn đánh bại một vua rắn đến để bái sư. Điều này khiến bạn có chút giờ khóc giờ cười. Một bộ lạc đồ đằng đi bái sư với một lạc đồ đằng khác. Vậy bộ lạc Thanh Ngưu không được lập tức khai chiến với bộ lạc cây. Cuối cùng sau một hồi thảo luận, bò xanh quyết định dùng 5 cặp bò và điều kiện liên minh với 2 bộ lạc, đổi để bạn chỉ điểm cho nó. Thế là nó ở lại bên cạnh bạn. Bạn sẽ dạy nó cách sử dụng trước. Sức mạnh của niềm tin trong cơ thể. Nhưng không ngờ bản thân nó lại biết một chút cách sử dụng sức mạnh của niềm tin. Vì vậy, bạn chỉ đơn giản là dạy bò xanh để nó tự suy nghĩ. Dạy xong đại Thanh Ngưu, bạn liền đi làm việc của mình. Cơ thể của con rắn lớn kia sắp hấp thụ hết rồi. Sức mạnh của niềm tin trong cơ thể con rắn rất nhiều. Ngoài những lợi ích này và một số ký ức về con rắn lớn này, con rắn lớn này sở dĩ có thể lớn như vậy, tất cả là do con rắn đỏ nhỏ đó. Thế là bạn nhớ đến cái xương rồng kia. Con rắn đỏ nhỏ này, có lẽ nó được sinh ra từ xương rồng. Vậy bên trong xương rồng có bí mật gì không? Bạn lấy xương rồng từ bọc bảo vệ ra, vừa quan sát vừa nghiên cứu. Nếu con rắn đỏ nhỏ có thể trốn bên trong, vậy ý thức của mình có thể đi vào không? Nói làm liền làm, khoảnh khắc linh thức của bạn đi vào, bạn chỉ cảm thấy bối rối. Một ý chí cực kỳ lớn lao về phía bạn. Đó là một con rồng khổng lồ màu đỏ. Thân hình thon dài trở lên từ đám mây. Đột nhiên Xích Long lao thẳng xuống. Đầu rồng hung dữ mở miệng, cắn vào bạn một miếng. Nhưng Xích Long vừa tiếp xúc với cơ thể của bạn liền trực tiếp biến mất. Đây là một phần thừa kế trong ý thức của bạn. Loại truyền thừa này cho phép bạn dùng biến thành hình rồng, hiểu được ý chí của rồng thật. Ngoài ra, sau khi hóa rồng còn mang theo một chút uy quyền rồng. Sinh linh không bằng rồng thật đối với huyết mạch sẽ có hiệu ứng ép. Bạn lúc đó hóa rồng thần thông ngay lập tức, chỉ cảm thấy toàn bộ thân cây đều hơi rung động. Không phải chứ, chẳng lẽ có thể đem toàn bộ thân thể của mình đều biến thành một con rồng? Bạn cảm thấy rễ cây của mình, cành cây và lá cây đang co lại. Bây giờ rễ của bạn đã vươn xa hơn hàng nghìn mét. Như vậy mà co lại, động tĩnh gây ra thật sự có chút lớn. Thấy vậy, bạn nhanh chóng dừng lại. Nếu không, em rằng nó sẽ dẫn đến một cuộc chiến địa lý quy mô lớn. Không biết bao nhiêu người sẽ bị thương và chết. Đối với bộ lạc cây đơn giản là họa diệt vong. Không thể kiểm soát toàn bộ hình dạng hoa hoặc thậm chí một phần cơ thể. Hóa rồng xem có được không? Một lát sau, một nhánh bình thường biến thành một con rồng gỗ nhỏ. Tiếp theo đó, bạn lại sinh ra một cái xúc tu dây leo bên cạnh, kiểm soát tiểu mục long cắn lên. Không tồi, tấn công mạnh hơn xúc tu một chút. Bạn quyết định ngay lập tức sau này sẽ biến xúc tu thành đầu rồng, trông đẹp và có thể cắn người. Bạn lại thử ngắt kết nối mộ long khỏi cơ thể. Sau khi tách ra, rồng gỗ nhanh chóng biến thành cành cây ban đầu, lại hóa ra một con nữa. Bạn thậm chí còn dùng sức mạnh của niềm tin để tạo ra con rồng vàng. Mặc dù tín ngưỡng kim long có thể thoát khỏi bản thể, nhưng chỉ có thể bò trên mặt đất, không có hình dạng của một con rồng thật. Đồng thời trong lúc đó, con rắn đỏ nhỏ trong cơ thể bạn liên tục cố gắng ngăn bạn hóa rồng lại, trở nên cực kỳ phản kháng. Nhìn dáng vẻ của nó, trong lòng bạn nhất thời có chú ý. Bạn lại là một con mộ long. Sau đó nhét toàn bộ con rắn đỏ nhỏ vào. Vừa mới mở ra, mộ long liền bay ra ngoài. Tốc độ nhanh đến nỗi bạn đều không nhìn rõ. Cũng may cành cây hóa thành của mộ long vốn là một phần của bạn, cho dù ở xa bao nhiêu cũng có thể cảm nhận được. Mộ long càng bay càng cao, bay vào đám mây, đã đạt đến giới hạn sức mạnh mà bạn có thể cung cấp. Mộc long lập tức trở lại như cũ, trở thành một cành cây bình thường. Tiểu Xích Long không biết chuyện gì đã xảy ra, nó chỉ cảm giác thân thể vốn linh hoạt bỗng nhiên cứng đờ, rồi rơi xuống cùng với cành cây. Cành cây rơi trở lại trong phạm 6 sức mạnh của bạn. Có được sức mạnh, nó lại một lần nữa hóa thành mộ long, lại kiểm soát mộ long bay lên. Kết quả lại giống như lần trước, một khi đạt đến giới hạn nhất định, nó sẽ trở lại thành cành cây. Vài lần sau, Tiểu Xích Long cuối cùng cũng hiểu, nó chỉ có thể hoạt động trong phạm 6 nhất định. Lần này nó không còn bay cao nữa, mà là bay về bên cạnh bạn, đi dưới những ngọn cây. Bộ lạc cây ngày này cũng đã thành thạo kỹ thuật diễn tập. Vũ khí của các chiến binh đều đổi thành lông dài bằng đồng, còn đặc biệt làm cho bạn một bình hiến tế, đỉnh đồng. Dân số của bộ lạc cây cũng đã đến hơn 1.300 người. Cùng với dân số gia tăng, nhiều đất canh tác đã được khai hoang xung quanh và bao vây một khu rừng ở phía nam của bộ lạc, như một nơi nuôi nhốt những con thú này, đề phòng không muốn có một đám không có mắt đến trộm thú vật. Đội tuần tra nhanh chóng đi theo vết máu, tìm được chỗ hàng chục người vây quanh một đống lửa đang nướng nhung hiêu, không cần nỗ lực gì để bắt được chúng, đưa họ trở lại bộ lạc để thẩm vấn. Lại có một số thông tin quan trọng. Theo mô tả Trúc Đồng thủ lĩnh của họ, có hàng chục bộ lạc sống ở miền Nam, lớn gần 1.000 người, nhỏ chỉ có 10 mấy người, nhưng mạnh nhất trong số đó là Bộc Lạc Hổ. Mỗi lần chinh phục bộ lạc khác, hơn một nửa bộ lạc sẽ bị tàn sát. Vì vậy, họ phải chạy trốn khỏi miền Nam. Người của bộ lạc cây nghe xong lời kể của người đàn ông, tất cả đều cảm thấy không thể tin được. Thì ra là ở nơi khác, đồ đắng lại là một thứ đáng sợ như vậy, thậm chí còn ăn thịt người. Sau khi biết rằng bộ lạc cây không ăn thịt người, quyết định chọn tham gia. Trong đó cảm khái nhất chính là Mộ Ngôn. Sau đó cậu ta một mình tìm đến bạn,
Thụ thần đại nhân, tôi muốn rời khỏi bộ lạc cây, ra bên ngoài. Bạn không biết tại sao cậu ta lại nghĩ như vậy. Bởi vì gần đây cậu ta vừa mới sinh một đứa con với Thanh La. Sao đột nhiên lại muốn rời đi? Tại sao cậu lại muốn rời khỏi bộ lạc? Thụ thần đại nhân, phiền phức mà Trúc Đồng kể lại cho tôi biết. Có lẽ ở bên ngoài còn có rất nhiều bộ lạc gặp phải như vậy. Tôi muốn ra ngoài, muốn mọi người biết rằng thụ thần đại nhân của chúng ta là đồ đáng tốt không ăn thịt người. Nhìn ánh mắt tuyệt đối của Mộ Ngôn, ngay lập tức gật đầu đồng ý. Còn dùng sức mạnh của tín ngưỡng ngưng tụ thành một cái cây, đưa nó cho Mộ Ngôn. Tạ thụ thần đại nhân tặng thần rồi. Mộ Ngôn cùng kính tiếp nhận bên cây, liền về nhà thu dọn hành lý rồi nói lời tạm biệt với vợ. Mộ Ngôn xuất phát từ bộ lạc, chuẩn bị đi về phía bắc. Tình hình phía nam đã biết từ miệng Trúc Đồng rồi. Còn đặc biệt chúc Mộ Ngôn thuận đường tìm một con ngựa. Nếu như có ngựa, vậy bộ lạc cây đó có thể tạo ra đội kỵ binh. Với sự ra đi của Mộ Ngôn, bạn cũng bảo Hắc Thủy sắp xếp Trúc Đồng đi về phía nam để thuyết phục các bộ lạc chạy trốn tham gia. Lúc này bạn lại nghe thấy một tiếng đập mạnh, âm thanh như nhịp tim. Bạn tìm theo hướng âm thanh truyền đến, kết quả nhìn thấy một trái cây. Quả này, nó được hình thành sau khi bạn nở hoa nhiều thập kỷ trước, vẫn chưa trưởng thành khiến bạn quên mất nó luôn. Lúc này bạn mới để ý, quả này đã phát triển rất lớn, cao khoảng bằng một đầu người. Bên trong trái cây này có gì? Với ý thức của bạn từ thân cây đi vào bên trong quả, đột nhiên phát hiện bên trong đang sinh ra một thân thể. Sau khi nhìn rõ, trong lòng bạn có một niềm sau này mình có thân hình người dùng. Vội vàng để cây khô sẽ có nhiều chất dinh dưỡng hơn, truyền vào trái cây, đảm bảo sự phát triển của nó. Thời gian trôi qua vài tháng, Mộ Ngôn không phụ mong đợi của một bộ lạc ngựa trên đường đi. Đồ đằng của bộ lạc của họ còn xung đột với Mộ Ngôn. Bạn quyết đoán đem linh thức nhập vào người cậu ta, chinh phục con ngựa đó. Bộ lạc ngựa cũng làm theo hướng dẫn của bạn, bắt đầu di cư đến bộ lạc. Khi mùa đông đến, trái cây bạn chạm vào cuối cùng đã chín. Một của rơi từ trên cành cây cao xuống, bị bạn bắt bằng dây leo, vỏ trái cây bị nứt. Vậy mà lại là một người gỗ. Điều này làm bạn nhớ đến thần thoại Na Cha tái sinh sau khi sư phụ anh ta dùng củ sen làm cho anh ra một bộ thân thể mà bạn đã tự mình sinh ra một thân gỗ. Bạn thử cố gắng truyền ý thức của lên bạn trên người gỗ. Trong khoảnh khắc đó, bạn có ảo tưởng về sự tái sinh. Thử giơ tay lên. Ngoại trừ cánh tay hơi cứng còn lại thì vẫn rất ok. Sau đó lại thử khả năng làm chủ của mình. Niềm tin biến thành ánh sáng vàng bao phủ toàn thân bạn. Xem ra các loại lực lượng cũng không biến mất, thậm chí có thể mọc cành cây từ cánh tay, tấn công bên cây. Lúc này có một bóng đỏ xuất hiện trên thân cây, là linh hồn rồng đỏ nhỏ. Nó vội vàng chạy loạn khắp nơi, bởi vì nó đột nhiên không cảm nhận được sự tồn tại của bạn nữa. Vui quá nên suýt quên mất anh bạn nhỏ này. Bạn suy nghĩ một lát, lập tức duỗi tay ra, tạo ra một con rồng gỗ trên cánh tay nhỏ. Tiểu Xích Long giống như được triệu hồi, lập tức từ trên không nhảy vào Mộ Long. Mộ Long đi vòng quanh bạn vài vòng, sau đó nằm trên vai bạn. Tận dụng bóng đêm, ngươi lặng lẽ rời khỏi bộ lạc cây, chuẩn bị đi về phía nam hỗn loạn xe. Đi 3 ngày liên tiếp, bạn cảm nhận được hướng đi của huyết mạch chiến binh và bạn liền chạy về phía họ. Nhưng đột nhiên một chiến binh huyết thống biến mất. Bạn ngay lập tức nhận ra rằng có thể có nguy hiểm. Bạn nhanh chóng tăng tốc độ, nhưng chỉ chạy bằng một đôi chân vẫn hơi chậm. Bạn nhấc con rồng đỏ nhỏ trên vai xuống, sau đó đẩy lực lượng trong cơ thể của Tiểu Xích Long nhanh chóng mở rộng thành lớn, cho đến khi đủ lớn để bạn ngồi xuống. Tiểu Xích Long, chúng ta đi thôi. Bạn ngồi trên lưng Tiểu Xích Long và để nó bay về phía trước. Chẳng bao lâu sau bạn sẽ thấy một bộ lạc và một nhóm người đang chiến đấu trong bộ lạc. Bên có số lượng người ít nhất là bên Trúc Đồng. Một trong số họ đã ngã xuống đất. Bên kia đông người, và tất cả đều là những chiến binh cầm vũ khí. Điều làm bạn ngạc nhiên nhất là trong những người này cũng có người đánh thức sức mạnh của dòng máu. Phía sau bọn họ hiện ra là một mãnh hổ dữ tợn. Bộ lạc hổ, bạn ngay lập tức nghĩ đến Trúc Đồng đã từng nhắc tới là một trong những bộ lạc mạnh nhất. Bạn không còn do dự liền lập tức ra tay. Bạn nhảy từ trên trời xuống hóa rồng. Cơ thể gỗ của bạn nhanh chóng mở rộng, biến thành một con rồng khoảng cách chênh lệch hàng chục mét, đâm thẳng vào giữa các chiến binh bộ lạc hổ. Có 7-8 chiến binh bộ lạc hổ trực tiếp bị nghiền thành thịt ngay tại chỗ. Sau khi hạ cánh, bạn lại dùng một chiêu thần long vẫy đuôi. 5-6 người bị bạn quật bay. Ngay khi bạn đại khai sát giới, một người bỗng nhiên chủ động chạy về phía bạn. Đó là chiến binh huyết thống của một bộ lạc hổ. Thú vị đấy, để tôi xem huyết mạch của bộ lạc hổ thế nào. Nói xong ngươi đưa ra một cái móng rồng cao vào người đó. Tiếng động lớn vang lên. Bạn ngạc nhiên khi thấy chính mình một chưởng này lại không thể đánh chết người này. Sau đó người đàn ông tấn công bạn một lần nữa. Lần này, bạn đã tạo ra một con lợn lớn hơn. Một bóp trong tay trực tiếp bóp hắn nổ tung. Những chiến binh bộ lạc hổ còn lại sẽ chạy trốn. Nhưng đáng tiếc là bạn không thể để bạn trực tiếp bào hóa 10 mấy cái đầu rồng ở khắp mọi nơi. 10 mấy người đó chết ngay lập tức. Trận chiến kết thúc, bạn đã thu hồi Hóa Long thần thông và trở lại hình dạng người. Lúc này Trúc Đồng đi về phía trước vài bước, cẩn thận hỏi bạn. Người là... Đến ta là thần sứ dưới sự chỉ huy của Thụ thần đại nhân, cảm nhận được các người gặp nguy hiểm, đặc biệt phải tôi đến để giúp mọi người. Trúc Đồng nghe thấy hai chữ thần sứ vẫn chưa phản ứng lại, và những chiến binh bộ lạc cây phía sau anh ta đã quỳ xuống rồi. Thấy vậy, Trúc Đồng cũng quỳ xuống. Đến đều đứng dậy hết những người các anh đang tìm và quay về bộ lạc cây. Nghe vậy Trúc Đồng gật đầu. Đến rõ, thần sứ đại nhân. Vậy còn người thì sao? Người không quay lại với chúng tôi sao? Bạn lắc đầu. Tôi sẽ lên núi tìm hiểu tình hình. Tôi nghi ngờ bên kia tình huống khi trốn thoát so với anh không giống nhau. Cũng gật đầu biểu thị đồng ý. Tôi cũng cảm thấy bên kia núi lớn có thay đổi. Vì người của bộ tộc hổ đều có thể đến đây. Tôi êm rằng bộ lạc sói đã bị tiêu diệt. Bạn nói lời tạm biệt với họ, một mình đi về phía núi.
Mà khi bạn đi không lâu sau, người của bộ lạc hổ cũng đến nơi chiến đấu. Lúc này một người đàn ông nhỏ bé tức giận đi ra. Chuyện này phải báo cho tôi trước. Sau khi quay lại, xung quanh cơ thể của hắn ta toát ra khí tức nồng nặc, biến thành một con khỉ thật, chạy theo hướng khác. Vừa vặn là cùng một hướng với bạn. Ngay lập tức bạn bị con khỉ khổng lồ này thu hút ánh mắt, sau đó kiểm soát hiện thân của Tiểu Xích Long, chỉ biến thành một con rồng nhỏ dài 5-6 theo dõi hắn từ xa. Chẳng bao lâu bạn liền thấy một bộ lạc khổng lồ ẩn mình trong thung lũng. Chỉ dựa trên số lượng những ngôi nhà này, em rằng có hàng ngàn người sống ở đây. Sau khi con khỉ nhảy ra ngoài, nhanh chóng biến nhỏ, sau đó nó chui vào cơ thể của một người đàn ông nhỏ bé. Có vẻ người dân ở đây sử dụng sức mạnh của huyết thống rất tốt. Máu chỉ thấy người đàn ông kia sau khi thu hồi sức mạnh, đi thẳng đến ngôi nhà lớn nhất. Không cần nghĩ cũng biết, đó chắc chắn là chỗ của tộc trưởng. Bây giờ bạn chỉ là một thân gỗ, không dám đi theo, nhưng bạn có tự cách. Bạn thu xích long vào trong cơ thể, sau đó kiểm soát cơ thể, biến thành một cái rễ và chui xuống đất. Bạn khoan về phía trước, thỉnh thoảng còn vươn tới một cành cây trên mặt đất, hướng quan sát. Không lâu sau, bạn liền đến căn phòng đó, một góc nhỏ nơi bước chân của bạn, trồi ra cành cây ra quan sát trong phòng. Phía trước người đàn ông nhỏ bé, có một người đàn ông to lớn, ngồi trên ghế da hổ. Phía sau, có một cái đầu hổ khổng lồ cao bằng nửa người, treo trên tường đá. Hổ vương, đây là những thứ tôi thấy. Ta hoài nghi trong núi lại sinh ra một hoang thú mạnh mẽ. Hắn vừa nói xong chuyện với người đàn ông phía trên và những gì hắn ta đoán được từ chiến trường đó. Viên mục đứng lên đi, ngươi cử người đi lục soát nơi ở của những người bộ lạc trốn thoát. Còn về tay hoang thú, ta sẽ đích thân đi điều tra. Viên mục vội vàng gật đầu đứng dậy rời khỏi phòng. Còn bạn thì ở lại đây tiếp tục quan sát. Hổ vương thấy viên mộ đi rồi, đột nhiên từ trên da hổ đứng lên. Hắn đột nhiên nhìn quanh, toàn thân khí huyết ở phía sau hóa thành một cái đầu hổ. Bạn chỉ cảm thấy ánh sáng kim quang, một tiếng hổ gầm chạm đến tâm hồn, gây sốc cho bạn hơi chóng mặt. Bạn nhanh chóng thu lại rễ cây nhìn trộm. Người này lại phát hiện có người đang âm thầm nhìn trộm, có chút bản lĩnh, nhưng điều làm bạn ngạc nhiên hơn là vừa rồi phát hiện được một tia sáng từ trên người hổ vương. Thứ đó chắc chắn là sức mạnh niềm tin. Người này không chỉ có sức mạnh của huyết mạch, chắc là còn tích hợp sức mạnh của niềm tin vào cơ thể. Về lý thuyết mà nói, sức mạnh của niềm tin nên chỉ có thể tụ tập trên đồ rằng của những bộ lạc này. Đúng rồi, lúc này bạn lại nhớ đến cái kia viên treo ở sau lưng. Đầu hổ lớn chỉ có một khả năng thôi. Cái đầu đó, nó từng được treo trên cổ đồ đằng của bộ lạc này. Thực ra, bạn đoán không sai, hóa ra vật tổ của bộ lạc này là một con hổ. Hiện tại hổ vương vốn là tộc trưởng của bộ lạc hổ, tên thật là Hổ Hựu, từng dẫn dắt bộ lạc hổ đi tấn công những con hổ khác, bắt mọi người lại làm thức ăn cho đồ đằng của chúng. Mà con hổ đó sẽ truyền một ít sức mạnh, nhưng con hổ không ngừng bắt hắn đi tìm thức ăn, hổ lại chỉ có thể mang theo bộ lạc không ngừng tấn công những bộ lạc khác, nhưng thu hoạch thực sự quá ít. Thế là hắn thừa dịp mãnh hổ và đồ đằng của bộ lạc khác chiến đấu trở lại. Khi bị thương, Hổ Hựu tự tay rớt chất đồ đằng tín nhiệm của mình, có được sức mạnh niềm tin của hổ. Sau đó, Hổ Hựu lại mất thêm 3 năm nữa, chinh phục tất cả các bộ lạc gần đó, cấm họ trong tín ngưỡng đồ đằng. Hiện tại người của bộ lạc hổ đã qua vạn. Bạn đoán được sức mạnh của Hổ Hựu, em rằng dù có bao nhiêu, bạn không dừng lại nữa. Rất nhanh đã trở lại bộ lạc cây. Bạn đi đến đại thụ, đặt tay lên thân cây, trực tiếp hợp nhất với cây lớn, ý thức trở lại với cái cây. Bạn nhìn vào những ngọn núi phía nam. Mặc dù không biết Hổ Hựu có chú ý tới bộ lạc cây không, nhưng bạn nghĩ rằng sự chuẩn bị cần thiết vẫn cần thiết. Vì vậy, bạn đã triệu hồi theo thông tin từ thần sứ. Bộ lạc hổ ước tính sẽ không lâu nữa sẽ biết tới sự tồn tại của chúng ta. Hắc Thủy, ta muốn ngươi xây một pháo đài trong rừng, là tiền tuyến chống lại bộ lạc hổ. Trong thời gian này còn phải tăng cường tuần tra. Rõ, thụ thần đại nhân. Đến nghe xong, gật đầu, quay đầu liền rời đi. Sắp xếp. Đến đúng còn rồi. Một chuyện nữa, bạn chợt nhớ ra một chuyện quan trọng. Có một bộ lạc mới sẽ di cư từ phương Bắc. Ông sắp xếp cho một số người đi về phía Bắc để đón họ. Bộ lạc mà bạn đang nói đến là bộ lạc ngựa. Bộ lạc ngựa di cư thẳng về phía Nam, ước tính phải đi bộ vài tháng. Hắc Thủy rời đi cùng với nhiệm vụ mà bạn giao cho ông ta. Nửa năm trôi qua, nhanh. Bạn nhìn về phía nam, bên kia đã xuất hiện một tòa cao 7, pháo đài đá 8 mét, như một ngọn núi nhỏ, rất dễ thấy trong rừng. Trong pháo đài, mỗi ngày đều có vài trợ thủ chiến binh của bộ lạc. Ở một bên khác, người của bộ tộc cũng đến gần khu rừng nơi bạn đang ở. Viên Mộng, người đã đưa ta đi 10 ngày rồi. Nếu còn chưa tìm thấy, ta phải quay lại. Nói chuyện với Viên Mộ nhỏ gầy, là một người đàn ông trẻ mạnh mẽ. Hắn ta trông cũng đẹp trai. Trên đỉnh đầu còn đội một chiếc mũ dệt từ tiếng chim. Dực Sơn kiên nhẫn một chút. Phía trước là đến bộ lạc đó, ở phía sau khu rừng và có rất nhiều chiến binh. Trong chúng ta, chỉ có ngươi mới có khả năng tránh được tầm nhìn của những chiến binh đó. Để quan sát bộ lạc đó, Dực Sơn bùi bũi môi, kiên nhẫn đi theo con đường cũ tiếp tục đi về phía trước. Hai người họ vừa đi vào rừng, đã nhìn thấy một căn phòng lớn ở phía xa. Đó là cái gì vậy? Không giống như những ngọn đồi hình thành tự nhiên. Tôi cũng không biết, còn nhiều người tuần tra nữa. Dực Sơn dụi dụi mắt, rất dễ dàng nhìn thấy Viên Mộ, nói những người lính đang tuần tra. Dực Sơn, lần này người đi qua chủ yếu là để xem bộ lạc này có bao nhiêu người và tín ngưỡng thú hoang mà họ tin tưởng là gì. Dực Sơn hơi hơi gật đầu, sau đó toàn thân hắn toát ra khí huyết dày đặc, biến thành một con chim anh hùng khổng lồ, bay lên vùng trời của bộ lạc cây. Bộ lạc này khá lớn, ít nhất là 2.000 người. Dực Sơn bay vòng quanh tìm kiếm dấu vết của đồ đằng.
Bên kia, bạn nhìn một con chim khổng lồ bay lượn trên bầu trời trong một thời gian dài. Vì sự an toàn của người dân, bạn trực tiếp thúc đẩy sức mạnh của niềm tin mà không nói hai lời. Sinh ra một cung tên lớn, những mũi tên vàng này bay lên bắn vào người của Dực Sơn. Khi Dực Sơn phát hiện ra, nó đã không thể tránh được nữa. Vào thời điểm quan trọng, hắn ta nghiêng người, nhưng lại bắn trúng một nửa cơ thể. Nhưng đại bàng bay biến thành khí huyết, một nửa cơ thể bị thương trở nên không sáng và tối. Rõ ràng là bị thương nặng. Dực Sơn kìm nén nỗi đau, dùng toàn lực khống chế khí huyết của mình, miễn cưỡng duy trì một chút hình dạng, lắc lư từ trên trời rơi xuống. Viên Mộ ở bên dưới bỗng nhiên nhìn thấy Dực Săn bi thương đang rơi về phía hắn ta, mở to mắt sợ mình cũng bị phát ha. Hắn lập tức rút chân chạy. Sau khi Dực Sơn đáp đất, khí huyết phi ưng dưới thân tản ra một đoàn huyết vũ, bị gió thổi đi, nhìn chằm chằm vào đại bàng bay từ xa. Đột nhiên thấy đại bàng bay biến mất. Bạn đoán ngay lập tức em rằng đó là người do bộ lạc hổ cử đến để điều tra. Bạn thấy hắn rơi xuống đất, lập tức lại sinh ra một mũi nhắm chuẩn vào vị trí mà hắn rơi xuống đất. Nhưng bạn đã đợi rất lâu, không thấy ai đến đón hắn ta. Bạn nghĩ rồi thu lại mũi tên, ý thức tiến vào hóa thân, trực tiếp nhảy xuống gốc cây về phía vị trí người đó rơi xuống đất. Nhìn thấy Dực Sơn sắc chớp, bạn đưa tay ra để ngưng tụ một giọt cành cây, cầm máu thương của hắn ta, đưa hắn ta về và đặt dưới gốc cây, cho hắn ta tỉnh táo và thẩm vấn. Bắt được gián điệp, bạn không dám chậm trễ nữa. Lập tức gọi đến Hắc Thủy. Hắc Thủy, ông thống kê một chút trong tộc còn có bao nhiêu chiến sĩ chưa thức tỉnh? Ta muốn toàn bộ người dân đều thức tỉnh, chuẩn bị chiến đấu. Hiện nay, các bộ lạc cây còn lại 632 chiến binh chưa thức tỉnh. Dưới sự dẫn dắt của Hắc Thủy, bạn đánh thức từng người. Sau đó, bạn liền sắp xếp cho Hắc Thủy dẫn họ đi nghiên cứu quân trận. Lúc này Dực Sơn bên cạnh cũng nhàn nhã tỉnh lại. Ngươi tỉnh rồi. Âm thanh xuất hiện trong sương mù này khiến cho Dực Sơn kinh ngạc, như một con quạ sợ hãi và nổ tung. Đừng sợ như thế, ta là người đã cứu ngươi. Ngươi ở đâu? Ta chính là cái cây trước mặt ngươi. Ta sẽ tự giới thiệu trước. Cái cây này chính là bản thể của ta. Ta cũng là đồ đằng của bộ lạc này. Dực Sơn nghe thấy hai chữ đồ đằng, cơ thể vô thức run rẩy một chút. Bây giờ ta sẽ cho người hai lựa chọn, một là gia nhập bộ lạc cây, còn lựa chọn khác là chết. Dực Sơn lập tức nhảy dựng lên trả lời, tôi chọn cái thứ nhất. Thấy vậy, bạn gật đầu, sau đó lấy ra một hạt giống màu đen cỡ ngón tay. Đây là cái gì vậy? Đây là một hạt giống. Ngươi ăn nó vào, hạt giống này sẽ ở lại trong cơ thể ngươi. Nếu ngươi làm bất cứ điều gì để phản bội ta, hạt giống này sẽ bén rễ và nảy mầm trong cơ thể ngươi, dùng cơ thể của ngươi để phát triển thành một cái cây. Dực Sơn tự biết mình không có lựa chọn, nhắm mắt lại, ngẩng đầu lên và nuốt hạt giống vào bụng. Được rồi, nói một chút các ngươi định chuẩn bị đối phó với chúng ta như thế nào. Còn có một số thông tin về bộ lạc hổ và vua hổ, tuyệt đối đừng có nói dối. Cẩn thận hạt giống trong bụng ngươi. Dực Sơn sờ bụng, vẻ mặt buồn bã. Hắn cũng đành phải nói cho bạn tất cả những gì bạn biết. Hổ Hự thống trị gần như tất cả các bộ lạc trên núi, tổng số gần 10.000 người. Hổ Vương có 5 tên cao thủ, kiểm soát một phần lãnh thổ và một phần tộc nhân, mà Dực Sơn cũng là một trong số đó. Bộ lạc mà hắn kiểm soát là một bộ lạc trước đây. Sau đó Hổ Vương cùng một bộ lạc lấy đi một bộ phận người, trộn với những người từ các bộ lạc khác, thành lập một bộ lạc mới. Bộ lạc này giao cho một người của Hổ Vương cai trị. Người đó tên là Hổ Bố, cũng là một trong những kẻ mạnh. Hổ Vương còn có một tên võ cường cao thủ, tên là Hổ Nam, cũng thống trị một bộ lạc. Nhưng muốn nói người mạnh nhất trong võ cường vẫn là Hùng Thạch. Hắn là bộ lạc Cấu, tộc trưởng từng ở trong trận chiến với Hổ Vương, suýt làm tổn thương Hổ Vương. Hổ Vương đánh bại hắn nhưng không giết hắn. Sau khi Hùng Thạch quy phục Hổ Vương, tự tay giết chất đầu đằng của bộ tộc mình, ăn tươi nuốt sống, thức tỉnh sức mạnh to lớn, trở thành cao thủ chỉ đứng sau Hổ Vương. 5 người mạnh nhất, người cuối cùng tên là Viên Mộ, sức mạnh đứng sau Hùng Thạch và Hổ Bố. Bạn đã tìm ra thứ hạng của 5 người này trong một ngọn núi. Bên dưới Hổ Hựu phân biệt lần lượt là Hùng Thạch, Hổ Bố, Viên Mộ, Dực Sơn, Hổ Nam. Ngươi nhìn hàng trăm chiến binh đã thức tỉnh. Ngươi nghĩ gì về sức mạnh của họ? Dực Sơn nhìn theo ánh mắt của bạn, nhìn về phía xa đang luyện tập quân trận chiến sĩ. Nhất Sơn nhất thời đồng tử co lại. Thực lực của những người này thật mạnh. Hơn nữa bọn họ đều thức tỉnh huyết mạch chiến đấu. Làm thế nào người làm được điều đó? Thật ra muốn thức tỉnh huyết mạch chi lực rất đơn giản, chỉ ăn những thứ có chứa năng lượng đặc biệt, có thể thức tỉnh. Bạn đã cho Dực Sơn ăn hạt giống, không lo hắn sẽ phản bội. Sau đó, bạn hỏi, nếu như ta thả ngươi liệu có bị Hổ Vương trừng phạt? Dực Sơn nghĩ, Viên Mộ đi cùng tôi đến, chắc chắn sẽ giấu chuyện của tôi. Nếu tôi quay lại, Hổ Vương khả năng cao sẽ không trừng phạt tôi. Đến ta cho ngươi một nhiệm vụ, ngươi trở về núi làm nội gián của ta. Nhưng Dực Sơn chưa từng nghe nói đến không biết phải làm gì. Thấy vậy, bạn giải thích cho hắn ngươi cần ẩn nấp bên cạnh Hổ Vương. Tin tức mà ngươi nghe về chúng ta chuyển ra ngoài. Sau đó nếu thật sự xảy ra chiến đấu, ngươi sẽ cho ta biết thông tin tấn công của ngươi. Ngươi còn phải tìm cách kiềm chế Hổ Vương, làm cho hắn ta hành động không tốt. Dực Sơn ngơ ngác gật đầu. Vậy làm thế nào tôi có thể truyền tin nhắn cho ngươi? Ông Trắng, ngươi đi theo hắn lên núi. Ông Trắng nghe xong liền gật đầu. Cuối cùng Hắc Thủy đích thân đưa Dực Sơn vào rừng. Ông Trắng theo sau Dực Sơn, cùng nhau đi đến núi. Phía bên kia núi, đại điện Hổ Vương, một cuộc tranh cãi dữ dội đang nổ ra. Viên Mộ, ngươi đưa tộc trưởng của chúng ta đi ra ngoài. Kết quả chỉ có một mình ngươi trở về. Còn nói gì nữa? Có kẻ thù mạnh đã giết chết tộc trưởng của chúng ta. Ta thấy ngươi đã phản bội Hổ Vương, cố tình dụ tộc trưởng của chúng ta vào bẫy. Là người đã giết tộc trưởng của chúng ta. Người của bộ lạc chim đang đối đầu với Viên Mộ. Nói láo, ta sẽ không bao giờ phản bội Hổ Vương. Chuyện này hoàn toàn là do Dực Sơn gây ra. Ta đã định cứu anh ta, nhưng anh ta lại bị đánh từ trên trời xuống, rơi vào bộ lạc của đối phương. Tôi không thể chết vô ích. Viên Mộ nói rất uy thế.
căn bản không thể nhìn ra một lời nói dối nào cả. Ba người của bộ lạc chim lúc này cũng rất khó tìm được chỗ phản bác. Thế là một trong số họ nhìn lên vua hổ. Vua hổ, chúng tôi có thể không còn chịu trách nhiệm của viên mộ, nhưng hy vọng hổ vương có thể dẫn dắt mọi người tuyên chiến với bộc lạc cây. Lúc này hổ vương từ từ đứng lên khỏi da hổ. Ta sẽ dẫn các người ra trận. Người của bộ tộc chim nghe xong lập tức cười lên. Sau đó hổ vương lại nhìn về viêm mộ. Đến viêm mộ cũng phải chịu trách nhiệm về việc này. Hãy quay về và chuẩn bị. Lần này bộ lạc khỉ của ngươi là bộ lạc đầu tiên chiến đấu. Viên mộ nhanh chóng nhận lệnh, cùng với bộ lạc chim đi chuẩn bị. Hổ vương lại gọi mấy người tới để họ thông báo cho các bộ lạc khác chuẩn bị cho trận chiến. Mà Dực Sơn cũng trở về bộ lạc. Anh ấy đã biên soạn một bộ hùng biện từ lâu. Nói ra, lần này là viên mộ cố ý gài bẫy anh ta. Lần này chúng ta chỉ cần đi theo đội của hổ vương, hành động là được. Chúng ta đừng đi trước. Gặp phải kẻ thù không đánh được thì chạy, không chạy được thì đầu hàng. Tôi chờ đợi bằng chính kinh nghiệm của mình. Sau khi họ bắt được chúng ta, miễn là chúng ta không chống cự, họ sẽ không bao giờ những lời phía sau Dực Sơn nói rất tự tin. Bởi vì đây là chuyện hắn đã thỏa thuận với Hắc Thủy. Một bộ lạc mọi người biểu thị toàn nghe Dực Sơn sắp xếp. Sau đó ông trắng mang theo tin tức bộ lạc hổ sẽ tấn công vào 5 ngày sau quay về. Bộ lạc cây cũng tiến vào chuẩn bị chiến đấu. 5 ngày sau, hổ vương mang theo hùng thạch, hổ bố, viên mục, Dực Sơn, phía sau còn có một đội ngũ 3.000 người. Khí thế hừng hực xuất phát về phía bộ lạc cây, còn hổ nam thì ở lại núi. Viên mộ đi tới trước mặt hổ vương báo cáo tình hình với hắn. Hổ vương, khu rừng phía trước được bảo vệ bởi bộ lạc cây. Chúng ta trực tiếp đánh qua sao? Hổ vương đem trên vai đầu hổ đại đao chém về phía trước một cái. Giọng nói đầy uy lực nói. Xong. Viên mộ lập tức hét lên với đội của mình. Rốt, đến một đội hàng trăm người xông vào rừng. Đầy sát khí lao thẳng về phía tộc trưởng đại nhân. Trong rừng có động tĩnh. Hắc Thủy đứng trên tầng cao nhất của pháo đài, có thể nhìn thấy gần nửa khu rừng. Hắc Thủy nhìn về phía xa, cũng thấy một số bóng người đang di chuyển nhanh. Những bóng người đang di tản trong rừng, đang nhanh chóng đến gần pháo đài. Hắc Thủy lập tức hạ lệnh cho tất cả chiến sĩ chuẩn bị sẵn sàng, chờ những người này rời khỏi rừng. Tấn công ngay lập tức, giữa rừng và pháo đài, cách xa hàng trăm mét. Không có gì che chắn ở đây, muốn né tránh dường như không có cơ hội. Đến nào rồi, một số chiến binh bộ lạc cây lần lượt uốn cong cung trên pháo đài, đã nhắm xuống bên dưới rồi. Người chạy nhanh nhất đã nhảy ra khỏi rừng. Nhưng Hắc Thủy không lập tức ra lệnh bắn. Ông ta vẫn đang chờ thời cơ. Khi ngày càng nhiều người chạy ra khỏi rừng, mấy người ở phía đã xông đến gò pháo rồi. Ngay dưới, Hắc Thủy lập tức ra lệnh cho các cung thủ bắn. Cùng với mệnh lệnh ông ta hạ xuống, chiến sĩ bằng đồng biến thành mưa rơi khắp bầu trời. Bên dưới, những chiến binh nguyên bộ lạc xông tới đều ngã xuống đất. Viên mộ nhìn binh sĩ ngã xuống một tiếng hét giận dữ, toàn thân khí huyết cuồn cuộn trào ra, biến thành một con khỉ khổng lồ. Trong số những chiến binh tấn công cùng hắn cũng có gần 100 người. Kích thích sức mạnh chiến đấu, viên mộ nhảy vọt lên về phía pháo đài. Đây đến Hắc Thủy hạ lệnh cho người ra tay, một cái cây cổ thụ khổng lồ trực tiếp trấn áp 2 lần từ trên không. Áp lực lớn đè lên người viên mộ, làm cho hắn trực tiếp trở lại mặt đất. Hắn nhìn xung quanh, ngay cả những chiến binh đã thức tỉnh sức mạnh chiến đấu đã chớt mấy người. Đáng tiếc đến phía sau con khỉ khổng lồ phát ra tiếng gầm gừ. Nhưng dù hắn ta có đấu tranh thế nào, không thể thoát khỏi sự đàn áp của cây cổ thụ. Chính ngay lúc này, ở phía xa trong rừng lại xuất hiện một bóng người to lớn. Bóng người kia theo tiếng gầm gừ biến thành một con gấu đen lớn chạy đến. Gấu đen lớn vẫy tay, bắn hạ tất cả các mũi tên dài lao tới từ trên không. Trong khi đó, những chiến sĩ của bộ lạc khỉ tự mình dùng khí thế cũng đã sắp đến bên dưới pháo đài. Hắc Thủy biết lúc này đã không thích hợp tiếp tục dùng cung tên chống địch nữa. Ông ấy lập tức hạ lệnh chỉ để lại một bộ phận người trên pháo đài. Những người còn lại theo ông ta xuống để rớt kẻ thù. Hắc Thủy là người xuống đầu tiên đối đầu với hùng thạch. Hắc Thủy thu hồi lại, trấn áp cây cổ thụ nguyên thủy. Khí huyết lại thay đổi sau lưng hắn, lần này hóa thành một tượng người cây cổ đại khổng lồ. Người cây và gấu lớn va chạm với nhau. Viên mộ ở phía bên kia cuối cùng cũng được cơ hội nghỉ ngơi. Lúc này mấy bộ lạc chiến sĩ đã nhảy xuống pháo đài. Khoảng cách vũ khí giữa hai bên lúc này đã lộ ra. Kiếm đồng và lông đồng được sử dụng bởi các chiến binh bộ lạc cây, gần như chơi ngược lại với lao gỗ và lao xương của đối thủ. Một lát sau, trên sân chỉ còn lại chiến sĩ của bộ lạc cây. Họ lại đặt mục tiêu nhắm vào viên mộ một thân một mình. Nhưng trong rừng lại xuất hiện một đám gấu đen xếp thành hàng, đi sát vào nhau. Mà ở phía sau chúng có rất nhiều chiến binh bình thường. Những người này hợp tác với nhau, từng bước tiến về phía pháo đài. Hắc Thủy một đòn ép hùng thạch miệng chửi. Tất cả rút lui. Nhiều chiến binh bộ lạc nghe thấy tiếng của Hắc Thủy, rút lui về phía bộ lạc. Hùng Thạch cũng không dám một mình đuổi theo, chỉ có thể chờ phía sau chiến sĩ tới, chiếm pháo đài không người trước. Sau đó nhận được lệnh của Hổ Vương, tranh thủ truy kích, rớt vào bộ lạc cây. Sau khi nghe được mệnh lệnh, đám người lập tức đi qua pháo đài đất, tấn công các bộ lạc cây xa, chờ đến khi đội ngũ do Hổ Vương hoàn toàn rời khỏi pháo đài. Ở phía nam pháo đài đất, một đội ngũ hàng trăm người xuất hiện. Lúc này trong pháo đài hoàn toàn trống rỗng. Hổ Vương sau khi chiếm được pháo đài này không để lại người canh gác, đội này đã chiếm lại pháo đài, hoàn toàn cắt đứt đường sau của Hổ Vương. Ngay khi bộ lạc của Hổ Vương vừa đến biên giới của bộ lạc cây, nhìn thấy hàng trăm con bò xanh cỡ lớn đang chạy về phía họ. Hổ bước hét lên một tiếng, cẩn thận có đàn bò. Hắn kích thích sức mạnh huyết mạch của chính mình. Một con hổ nổi lên phía sau hắn. Hổ bố đứng trước đội hình, mãnh hổ gầm gừ với đàn bò. Một con bò xanh cực kỳ lớn trong đàn là con xông lên đầu tiên, đâm thẳng vào hổ bố.
con hổ phía sau bước nhảy lao về phía Thanh Ngưu. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, trên người Đại Thanh Lưu cũng phun ra huyết khí, biến thành một hình bóng con bò xanh to hơn, vậy mà trực tiếp va chạm phá vỡ hình bóng. Hổ bố dùng khí huyết ngưng tụ ra, chiếc sừng bò khổng lồ đâm thẳng vào người hắn ta, vứt hắn một cái vào đàn bò phía sau. Bị đàn bò phía sau dẫm đạp, ngay cả thi thể cũng không thấy. Đại Thanh Ngưu dẫn đầu đàn bò, đâm thẳng vào đám đông. Đột nhiên cả đội rối tung lên. Hổ Vương nhìn thấy ngôi mộ này liền tức giận. Lúc này Hắc Thủy chạy trốn mang theo người, lại lao về. Hổ Vương bảo Hùng Thạch đi chặn lại. Điều quan trọng nhất bây giờ là giải quyết đàn bò, không thể tiếp tục để họ tưởng nhớ nhau trong đội. Hổ Vương nhảy lên, đầu đại đao chém xuống một con bò xanh. Bò xanh mặc trên người áo giáp đồng, trực tiếp bị Liên Ngưu mang giáp chém thành hai nửa. Đại Thanh Ngưu thấy bò của mình bị Hổ Vương một đao chém giết, lập tức chạy về phía Hổ Vương. Hổ Vương đứng ngơ tại chỗ, lặng lẽ nhìn con bò xanh lớn chạy tới, nhắm vào Đại Thanh Ngưu lại một đao chém xuống. Bò xanh lớn tim đập dữ dội, nhưng một đao xuống không ngăn được, thân thể nó nhanh chóng nghiêng sang bên cạnh, lăn trên mặt đất. Nguy hiểm đã tránh được con dao này. Con ngoan của ta, đây là quái vật gì vậy? Đại Thanh Ngưu nhanh chóng đứng dậy, quay người và chạy. Thụ thần ơi, đừng trách con bò già của tôi. Loại quái vật này con bò già như ta thật sự đánh không lại. Đại Thanh Ngưu vừa chạy vừa ra lệnh cho đàn bò rút lui. Khi Hổ Vương muốn truy kích Đại Thanh Ngưu, hắn đột nhiên cảm giác được một tia nguy hiểm. Hổ Vương trực tiếp quay tay một đao chém ra, tách một sợi lông cây từ đầu lông thành hai nửa. Lông cây bung ra, trong nháy mắt lại biến thành hai đầu rồng, cắn vào cánh tay của Hổ Vương. Hổ Vương nhíu mày, đầu hổ đại đao đang chém, hai con rồng cây bị dao lớn chém thành từng đoạn một, rơi xuống đất, biến thành gỗ khô. Hắc Thủy phía trước đội phản công lại một lần nữa ra lệnh rút lui. Hùng Thạch tức giận, ra lệnh cho các chiến binh của bộ lạc cấu đuổi theo. Hổ Vương nhìn đội ngũ bị tổn thất hơn một nửa, cũng lúc đó hạ lệnh cho Dực Sơn dẫn người đi theo Hùng Thạch, tấn công cùng họ. Rất nhanh mệnh lệnh đã đến trong tay Dực Sơn. Dực Sơn cười và gật đầu, một cái vẫy tay để cho tộc nhân phía sau đuổi theo. Hổ Vương đang muốn dẫn người chạy theo bộ lạc chim, trên bầu trời bỗng nhiên rơi xuống một cái gỗ lớn. Phúc lành từ trên trời rơi xuống như một thiên thạch. Hổ Vương vội nhảy vọt lên, toàn thân khí huyết như dòng nước dâng trào. Trên đầu hổ dao lớn nhuộm một lớp màu đỏ khói, một đao chém về phía cây cột rơi từ trên trời xuống. Cột khổng lồ ầm ầm bị Hổ Vương một đao này tách ra, nhưng cây cột kia lại trực tiếp nổ tung trong không khí, biến thành từng cái gai mắt sắc nhọn bay về bốn phía, bắn từng người một. Hổ Vương nhìn quanh một đám người ngã xuống, lập tức tức giận, huyết khí nồng nặc trên người anh ta ngưng tụ của một con hổ đầy màu sắc cao hàng chục mét, trực tiếp lao về phía trước, cùng với Hùng Thạch đang chiến đấu với bộ lạc trong chiến tranh. Hắn muốn trả đũa, máu trả máu. Trên không trung bạn đang ngồi trên lưng tiểu xích long, nhìn thấy cảnh này cuối cùng cũng nở nụ cười. Bạn đã truyền sức mạnh từ cơ thể vào Mộc Long, Mộ Long ngay lập tức hóa thành một con rồng khổng lồ dài hàng chục mét, trực tiếp đâm vào Hổ Vương bên dưới. Đến tốt rồi, Hổ Vương gầm lên, hai móng vuốt hổ bắt lấy cổ của cự long, nhưng lực tác động lớn đẩy hổ và hổ vua đập vào khu rừng xa xôi. Trên đầu hổ, Hổ Vương lần đầu tiên nhìn thấy ngươi là người mạnh nhất của bộ lạc cây. Bạn thì cười, như ngươi thấy đấy. Bạn nhảy xuống Mộc Long. Hổ Vương thấy vậy cũng nhảy xuống. Đằng sau hắn mãnh hổ hóa thành một luồng huyết võ trở lại với trên người Hổ Vương. Bạn thấy vậy cũng đem Mộ Long cùng với tiểu xích long bên trong thu lại cơ thể. Hổ Vương đối diện chính là một đao chém xuống, khí huyết ngưng tụ thành dao, một nhánh trăng lưỡi liềm khổng lồ đập vào người bạn, mà trên người bạn thắp sáng ánh sáng biến thành kim thân bao bọc toàn cơ thể. Con dao này cũng chỉ là để bạn gãy chân, không để lại bất kỳ dấu vết nào trên người bạn. Sau đó chân phải của bạn nhẹ nhàng trốn trên mặt đất. Một xúc tu với ánh sáng vàng từ dưới đất mọc ra. Hổ Vương không để ý thanh đao lớn trong tay, chặt trái phải, một đao xuống lại không thể chặt đứt xúc tu. Điều này khiến Hổ Vương có chút ngạc nhiên. Một tiếng hổ gầm từ sau lưng hắn, một con hổ lớn màu sắc nhảy ra ngoài, mở miệng cắn vào bốn phía da xúc tu. Đồng thời thân hình khổng lồ của đại hổ cũng thành công giúp Hổ Vương ngăn chặn tấn công, mà hắn ta đã tìm đúng thời điểm để lao ra ngoài và đi thẳng đến bạn. Bạn há miệng phun ra một ngọn lửa vàng, phun trực diện vào mặt Hổ Vương. Ngọn lửa này không có hại gì, nhưng lại có thể khiến Hổ Vương rơi vào ảo cảnh. Khoảnh khắc trước mắt hắn xuất hiện đồ đằng mà hắn đã từng rớt. Có hổ, có gấu, có khỉ. Hổ vua lạnh lùng cười. Những con thú này đều là hoang thú mà hắn từng tự tay rớt chớt. Ta có thể chém các ngươi một lần thì ta có thể chém các ngươi một lần nữa. Bên này bạn cũng không rảnh, nhanh chóng điều khiển xúc tu tấn công con hổ đó. Cuối cùng hắn không cam lòng gào thét một tiếng, cuối cùng hóa thành một khối lớn tích vỏ tiêu tan. Hổ Vương không hổ có thể thống nhất tất cả bộ lạc trên núi, vậy mà lại tập hợp hết tất cả các sức mạnh niềm tin phá vỡ ảo tưởng, mà đao khí kia lại uy lực không giảm chém về phía bạn. Con dao này đã xé nát hóa thân của bạn. Hắn nhìn khối gỗ vỡ trước mặt thở phào nhẹ nhõm. Lúc này ý thức của hắn đều có chút mơ hồ sao. Đột nhiên một sợi lông vàng xuyên qua lưng hắn ta, mang theo màu đỏ của máu đâm vào ngực hắn. Hổ Vương quay người lại một đao chặt đứt chiếc xúc tu đó. Khi hắn ta quay người lại, hóa thân bị hắn cắt nhỏ đã được khôi phục lại rồi. Bàn tay bạn hóa thành một con dao nhọn, đâm vào trái tim của Hổ Vương. Hắn tức giận tranh giành hai mắt phòng trừng đến chớp cũng không cam lòng. Bạn thở dài nhẹ nhàng, đưa tay nhắm mắt lại, mang theo thân thể của Hổ Vương trở lại chiến trường. Cơ thể của bạn biến thành một người khổng lồ, mở miệng nói rằng Hổ Vương đã chết, còn không đầu hàng. Lúc này người bộ lạc hổ nhìn thấy thi thể của Hổ Vương, đột nhiên lộn xộn. Hùng Thạch bên kia do phân sao bị Đại Thanh Lưu phối hợp, Hắc Thủy cuối cùng một cước trấn áp Hùng Thạch.
Tinh thần của các chiến binh bộ lạc gấu cũng dần dần suy giảm. Viên Mục nhìn thấy thi thể của Hổ Vương quay người bỏ chạy. Hắn sợ rơi vào trong tay của Dực Sơn. Sau đó, bạn thu nhỏ lại và đến trước mặt Hùng Thạch. Tên ngươi là Hùng Thạch phải không? Trong ngươi hai lựa chọn đầu hàng hoặc là chắt. Hổ Vương bị ngươi đánh bại rồi. Nghe vậy bạn gật đầu. Hắn nhìn thấy thi thể của Hổ Vương cách đó không xa. Đứng dậy quỳ xuống trước mặt bạn. Ngươi mạnh hơn Hổ Vương. Tôi sẵn sàng dẫn dắt bộ tộc gấu đầu hàng bạn. Thấy Hùng Thạch đã đầu hàng, những chiến binh vẫn còn kháng cự, cuối cùng hoàn toàn mất đi ý chí chiến đấu. Bỏ vũ khí xuống. Cuộc chiến này cuối cùng cũng kết thúc. Bạn để cho Hắc Thủy đem thi thể của Hổ Vương mang về bộ lạc cây, an táng. Dực Sơn và Hùng Thạch đưa những người còn lại trở về núi. Họ thể hiện sự phục tùng với bạn. Sau khi trở về sẽ mang theo những người còn lại di cư. Mà lúc này, bộ lạc ngựa di cư từ phương Bắc cuối cùng cũng đến. Nhìn thấy bộ lạc ngựa, bạn mới nhớ ra đã gần nửa tháng rồi không liên lạc với Mộ Ngôn. Đợi sau khi giải quyết những người này bạn xong, lập tức liên hệ với Mộ Ngôn. Nhưng Mộ Ngôn bên kia truyền đến là tiếng thở hổn hển yếu ớt. Thấy vậy, bạn nhanh chóng hỏi cậu ta, có chuyện gì xảy ra rồi? Yếu ớt trả lời, tôi đã bị tấn công bởi một số quái vật, bị thương một chút. Nghe nói, bạn nhanh chóng tách một phần vào người của Mộ Ngôn, sau đó sử dụng sức mạnh để chữa lành cơ thể cậu ta. Mộ Ngôn bị thương rất nặng, toàn thân gần như đều có vết thương. Không chỉ vậy, ngoài ra còn có một chất màu đen kỳ lạ gắn liền với những vết thương đó. Bạn chỉ có thể dùng sức mạnh của loại bỏ chất này từng chút một. Nếu không căn bản không có cách nào chữa thương cho Mộc Ngôn. Sau khi xử lý xong vết thương trên người Mộc Ngôn, bạn mới hỏi kỹ chuyện gì đã xảy ra với cậu ta trong thời gian này. Thì ra Mộc Ngôn đi về phía bắc, càng đi, môi trường xung quanh càng hoang vắng, khí hậu càng lạnh. Cuối cùng mấy ngày này, cậu ta đi đến dưới một ngọn núi tuyết lớn. Ngay khi Mộc Ngôn đang ngắm cảnh núi tuyết, gặp phải quái vật, tấn công vật. Đó là một con quái vật kỳ lạ. Thoạt nhìn là một nhúm đen xì xì, nhưng chỉ cần hành động, nhưng lại có thể tạo ra đủ loại hình dạng. Nhưng khi Mộ Ngôn phản công, nhưng lại phát hiện những quái vật này còn có thể hấp thu sức mạnh của Mộ Ngôn. Vừa kháng cự vừa chạy ra ngoài núi. Khi cậu ta chạy ra ngoài núi tuyết, bọn quái vật làm chậm tốc độ truy đuổi. Dường như không thể rời khỏi phạm 6 của núi tuyết. Có 2 con quái vật liền đi ra núi tuyết phạm 6. Một trong số chúng vừa bước ra một chút, toàn thân như bị lửa đốt cháy, biến thành khói xanh. Nhưng một con quái vật khác lớn hơn, nhưng lại mạnh mẽ gồng mình mà xông ra. Nhưng nó đã chớp khi ra ngoài. Sau đó, từ trên người quái vật chui ra, màu xám kỳ lạ, bị kẻ trên mặt đất. Xung quanh con quái vật, trong chốc lát, nó biến thành một mảnh cát vàng. Mà bản thân con quái vật đang dần hồi phục. Mộ Ngôn thấy vậy liền nhanh chóng đánh trả quái vật. Con quái vật biến thành khói sau khi chớp. Bạn lắng nghe mô tả của cậu ta, đã có thể tưởng tượng ra sự kỳ lạ của loại quái vật này. Đi lên núi tuyết xem. Dưới chân núi tuyết có một đường tuyết rất rõ ràng. Bên này Mộ Ngôn đứng, hoàn toàn không nhìn thấy một chút bông tuyết nào. Ở phía bên kia núi tuyết, nó được bao phủ bởi một lớp tuyết dày. Mộ Ngôn chậm rãi vượt qua biên giới tuyết đi vào núi tuyết. Khi vào, nhìn thấy không xa, mấy nhúm đen xì xì ngoi lên từ dưới tuyết trắng, hình thành những sinh vật kỳ lạ. Thân hình gồ ghề không rõ rốt cuộc là loại sinh vật nào. Hiện trạng bạn trực tiếp khống chế thân thể của Mộ Ngôn, dùng niềm tin lửa. Mặc dù khả năng ảo ảnh không ảnh hưởng gì đến những con quái vật này, nhưng nhiệt độ cao có thể gây hại cho chúng. Chỉ cần lực công kích đủ mạnh thì vẫn có thể rớt được. Chẳng bao lâu sau, một vài con quái vật từ trong bị bạn rớt chớt. Sau đó bạn tiếp tục đi lên núi tuyết. Sau khi rớt chớt 4 làn quái vật, tìm thấy một hang động. Sau khi vào hang, bạn đang ở trên vách đá ở hai bên hang động. Thấy nhiều hình vẽ đơn giản. Trên bức tranh vẽ một lần có một nhóm người sống trên một vùng đất giàu có. Nhưng một ngày nào đó, đột nhiên xuất hiện một loại quái vật kỳ quái. Những con quái vật này sẽ tấn công họ. Nó sẽ nuốt chửng mọi thứ xung quanh. Nơi đám quái vật đi qua đều sẽ biến thành đất vàng. Họ cố gắng chống lại những con quái vật này, nhưng tất cả đều thất bại. Nhiều người bị rớt bởi quái vật, những người còn lại phải chạy trốn. Quái vật không có ý định tha cho họ, tiếp tục đuổi theo họ. Khi họ tuyệt vọng, mặt đất mọc lên một ngọn núi tuyết. Gió lạnh thổi qua, tuyết rơi xuống. Những con quái vật đó đều bị đóng băng. Mà trên bức tranh tường cuối cùng, vẽ một nhóm người đi qua một cái hang, đến một vùng đất mới. Đây là phân rời dưới núi tuyết lúc trước. Bạn tiếp tục đi về phía trước, đi đến cuối hang. Bước ra khỏi hang động, một cơn gió lạnh dữ dội ập đến. Xung quanh là bóng tối, cả thế giới không thấy chút ánh sáng nào. Bạn nhanh chóng xây dựng sức mạnh của niềm tin, bảo vệ thân thể của Mộ Ngôn. Tiếp đó, bạn đã ném một ngọn lửa đức tin ra ngoài. Nơi ngọn lửa đi qua, có thể nhìn thấy hết con này đến con khác thành hình tượng băng quái vật. Những con quái vật này nằm dày đặc trên núi tuyết. Nhìn như vậy hình như là đang xông lên núi tuyết. Cố gắng vượt qua ngọn núi tuyết này. Ngay sau khi bạn ném ngọn lửa ra ngoài, dưới núi chuyển đến tiếng động. Chẳng bao lâu nữa, một con quái vật khác sẽ đến với bạn. Nhiều quái vật biến thành tượng băng giữa chừng. Thấy vậy đã nhanh chóng trở về hang. Cuối cùng, còn có mấy con quái vật suýt nữa thì nhảy vào trong hang. Nhưng cuối cùng họ đã biến thành những tác phẩm điêu khắc cho đến khi tác phẩm điêu khắc băng chặn hang động. Con quái vật bên ngoài không thể nhận được hơi thở của Mộ Ngôn. Quái vật bên ngoài cuối cùng cũng ít đi. Mộ Ngôn sợ hãi hỏi bạn, Thụ Thần đại nhân, những con quái vật này là cái quái gì vậy? Đến không rõ nữa. Quái vật này chắc chắn không phải là thứ tốt. Tôi muốn ở trên mặt đất phía sau núi tuyết, chắc chắn sẽ tìm ra câu trả lời. Ra khỏi đây trước đi. Mộ Ngôn nhanh chóng ra khỏi núi tuyết, trở lại thế giới bên ngoài. Mộ Ngôn, đây chắc là biên giới phía bắc rồi. Sau này người định tiếp tục đi du lịch hay trở về bộ lạc? Thụ Thần đại nhân, tôi muốn tiếp tục bước đi. Tôi định đi về phía đông. Nghe vậy, bạn đã đồng ý với ý kiến của Mộ Ngôn. Người tiếp tục đi về phía đông. Chuyện còn lại ở đây về sau ra cho ta là được rồi. Bạn rời khỏi Mộ Ngôn.
dự định sử dụng hóa thân để khám phá thế giới đen tối đó. Sau khi trở về bộ lạc, bạn đặt phần lớn ý thức vào hóa thân, chỉ để lại một phần ý thức nhỏ ở bản thể. Sau đó liền mang theo Tiểu Xích Long cùng nhau rời đi. Một đường bay gần 1 tháng. Cuối cùng bạn cũng nhìn thấy núi tuyết. Bạn lại đi theo lối đi vào thế giới đen tối đó, từ từ đi xuống núi tuyết. Trên đường đi hầu như lúc nào cũng có quái vật tấn công. Cho đến khi bạn xuống núi tuyết, bạn không biết mình đã rớt bao nhiêu con quái vật. Nhưng dưới chân núi tuyết, ngoài ra còn có một nhóm quái vật đen như mực, đông tới nỗi không nhìn thấy phía bên kia. Ở đây bạn đã rớt quái vật trong 5 năm, dọn dẹp một khoảng trống dưới chân núi. Thỉnh thoảng bạn sẽ trở lại bản thể, quan sát sự phát triển của bộ lạc cây. Sau nhiều năm phát triển, bộ lạc cây hiện giờ đạt tới gần 10.000 người. Không cần bạn can thiệp nữa, họ có thể tự phát triển ổn định. Mà bạn rời khỏi biên giới núi tuyết, bước vào vùng đất tối tăm này, chân trên mặt đất, giống như đi trong sa mạc vậy. Môi trường ở đây đã bị phá hủy hoàn toàn, không có chút sức sống nào. Bạn một bên đi một bên rớt quái vật đã đi được 2 năm. Cuối cùng trong bóng tối này, nhìn thấy một cái gì đó khác biệt, một vòng tròn đầy màu sắc. Thông đạo trong không trung xoay tròn, mà bên trong thông đạo chính câu chuyện phát ra một luồng khí đen. Những khí đen này sau khi rơi xuống đất sẽ ngưng tụ thành một con quái vật dị dạng. Đường hầm này hẳn là nguồn gốc của những con quái vật này. Tạm thời rút lui để tránh xuất hiện sự cố ngoài ý muốn. Bạn đã đưa phần lớn ý thức trở lại bản thể, sau đó trực tiếp bước vào lối đi đầy màu sắc đó. Lúc này bạn bước vào lối đi đầy màu sắc đó, xung quanh lối đi liên tục có đám mây ánh sáng nhanh chóng lướt qua. Chẳng bao lâu nữa bạn sẽ đến cuối lối đi, nhưng trước mắt là một lối đi khác rộng hơn. Mà ở lối vào có một con quái vật khổng lồ. Con quái vật này trông hơi giống một con mối bụng to. Sau đó từ dưới bụng hắn, sương mù đen liên tục xuất hiện. Sau khi những sương mù đen đó sẽ đổ xô đến lối đi nơi bạn đứng. Những con quái vật đó được sinh ra từ đây, nhưng bạn chỉ xem bản thể quái vật, chỉ cảm thấy chóng mặt thôi. Hình bóng con quái vật trong mắt bạn trở nên mờ nhạt, ý thức của bạn cũng bắt đầu mờ đi. Chính mình càng là không nhịn được chủ động tiếp cận quái vật, muốn hòa nhập với trí tuệ. Bạn tự nhủ với chút ý thức duy nhất, con quái vật đã tấn công bạn. Bạn đã đốt cháy ngọn lửa niềm tin trong chính mình. Ngọn lửa điên cùng đốt cháy ý thức của bạn, kéo lại một phần, sau đó thân thể của bạn cũng đốt cháy, biến thành ngọn đuốc. Bản thân sợ sắp tiêu đời. Đây là trong ý thức tỉnh táo của bạn, lời cuối cùng nghĩ đến. Cuối cùng bạn liền bất tỉnh. Chờ bạn mở mắt lần nữa, thấy mình nằm trên mặt đất lạnh giá. Bạn từ từ ngồi dậy, cảm thấy toàn thân cứng đờ. Phát hiện bạn vẫn còn ở trên người hóa thân, nhưng tình trạng sức khỏe rất không lạc quan. Toàn thân giống như bị lửa thiêu đốt. Lớp bên ngoài đã được các bân hóa. May mắn thay, bạn vẫn còn rất nhiều sức mạnh của niềm tin trong cơ thể. Chẳng mấy chốc cơ thể đã sống lại. Lớp biểu bì giống như than khô bên ngoài rơi ra từng lớp một. Bạn đứng lên và nhìn xung quanh. Môi trường xung quanh rất xa lạ. Điều tồi tệ là bạn không thể cảm nhận được sự tồn tại của bản thể. Tình huống này chưa từng xuất hiện. Bạn hơi hoảng sợ, nhưng bạn nhanh chóng bình tĩnh lại. Bởi vì bạn khám phá sức mạnh của niềm tin trong cơ thể vẫn đang tăng lên một chút. Điều này cho thấy vẫn còn mối liên hệ giữa bạn và bản thể. Chỉ là mối liên hệ này quá mỏng, dẫn đến ý thức không thể giao tiếp với bản thể. Nhưng Tiểu Xích Long cũng đi theo bạn, nhưng không biết vì lý do gì, bây giờ đã rơi vào ngủ sâu rồi. Bạn bắt đầu lang thang trong rừng núi này, đôi khi dừng lại ngồi một cái cây lớn, thỉnh thoảng còn có động vật nhỏ chạy đến bên cạnh bạn nghỉ ngơi. Bởi vì bạn vẫn như thường biến thành ngồi một cái cây lớn đứng trên sườn đồi. Những giọt mưa rơi trên lá, bạn cảm thấy như bạn đang tắm. Bỗng nhiên từ xa có tiếng động truyền đến, nghe tiếng la hét dường như là người đang nói chuyện. Lúc này một con cáo đỏ nhảy ta từ bụi cây, nhảy xuống dưới thân cây của bạn. Con cáo nhỏ có một con dao găm cắm trên người. Phía sau tiếng la hét cũng càng ngày càng chặt chẽ. Nó làm anh nhớ đến ông trắng trong bộ lạc. Bạn có một trái tim đặc biệt cho con cáo nhỏ. Khi âm thanh đến gần hơn, bạn đã thấy 2 người đàn ông ăn mặc thời người xưa đang chạy trong mưa. 2 người thợ săn ăn mặc, phía sau còn mang theo mấy con chim hoang dã. Từ dưới đất bạn mọc ra một cái rễ cây một chút quấn lấy con cáo nhỏ, kéo vào lòng đất và trốn đi. 2 người đàn ông đuổi theo đến đây, đột nhiên không thấy dấu vết của con cáo, rất nghi ngờ. Lúc này mưa càng lúc càng lớn, trên mặt 2 người đều bị ướt đẫm bởi mưa. Lập tức chạy đến dưới người bạn để tránh mưa, mà bạn lặng lẽ rơi một chiếc lá lên một trong số họ. 2 người này cũng là sau khi bạn đến đây, người đầu tiên nhìn thấy. Bạn cũng muốn biết về thế giới này rốt cuộc như thế nào. Sau khi 2 người rời đi, bạn mới đem con cáo nhỏ kia từ dưới đất thả ra, cho nó ăn cành cây chữa bệnh, kéo con dao ra. Nhưng điều kỳ lạ là con cáo nhỏ này đã ăn mấy giọt cành cây của bạn, nhưng không có cảm giác thức tỉnh sức mạnh của huyết mạch. Phải biết rằng lúc đó ông chẳng ăn một giọt là tỉnh dậy. Điều này khiến bạn rất không hiểu. Bạn rất muốn cho con cáo nhỏ ăn thêm một ít cành cây nữa. Kết quả sau khi con cáo nhỏ có thể nó nhảy ra khỏi vòng tay bạn, chạy về phía sau trong rừng núi. Bạn lắc lắc đầu, tìm theo hướng chiếc lá rời đi. Sau nửa ngày, bạn đến một thị trấn. Bạn mới đến đây cũng không biết chi tiết ở đây. Cho đến khi đêm khuya yên tĩnh, bạn mới từ từ đi vào thị trấn. Lại bị hấp dẫn bởi một cái giếng cổ. Bởi vì cách giếng cổ không xa còn có một cây liễu. Bạn có một ý tưởng muốn tạm thời ở đây. Bạn để hơn nửa thân mình chôn ở bên cạnh cây liễu, chỉ còn lại một chồi non. Cứ như vậy qua nửa tháng, bạn dần dần phát triển thành một cái cây nhỏ. Người dân đến đây lấy nước. Tình cờ nhìn thấy cây nhỏ mà bạn hóa ra, không chỉ không nhổ bạn lên, ngược lại còn thỉnh thoảng lấy chút nước đến đây đổ gần bạn. Nửa năm trôi qua, bạn đã trồng một cái cây cao khoảng 2 người rồi. Người già trong thị trấn thỉnh thoảng nói chuyện phía bên giếng cổ. Để bạn hiểu, thế giới mà bạn đến, một nơi tương tự như thời cổ đại. Trong truyền thuyết có Ngũ Tiên Lâm Thị kiếm được thực đạo.
cho nên người ở đây tôn trọng võ. Hơn nữa là ai cũng tu tâm võ đạo, dưới có trẻ em 3 tuổi, người trăm tuổi đều phải luyện võ. Hôm nay cậu học võ như thường lệ. Đột nhiên bạn cảm thấy một điều gì đó. Bạn vô thức ngẩng đầu lên, nhìn thấy trên bầu trời có một đám khí đen thoát ra từ không khí loãng. Chẳng lẽ là con quái vật kia đuổi theo đến thế giới này rồi sao? Điều đầu tiên bạn nghĩ đến đó là con quái vật không thể nhìn thẳng, nhưng khí đen dần dần lắng xuống mặt đất, nhưng không ngừng tụ lại, có một phần lớn trực tiếp rơi vào trong đất, biến mất không thấy. Một phần nhỏ khác bị một số người học võ hấp thụ vào cơ thể. Bạn thấy rất rõ ràng, giống như lão sư phụ mạnh nhất trong học đường hít vào một sợi cờ đen dày cánh tay. Còn lại những giáo viên có sức mạnh yếu hơn cũng ít nhiều hít phải một ít khí đen. Chỉ có những đứa trẻ học võ đạo không lâu không hít phải bất kỳ cờ đen nào. Với nghi ngờ này, bạn cũng đi nơi khác quan sát. Cũng là võ đạo, người càng mạnh thì càng hít phải nhiều khí đen. Vấn đề là những người này không biết họ đã hít phải khí đen. Cho đến vài ngày sau, một ông già tóc bạc màu trong thị trấn đã qua đời, đưa ông già vào quan tài trong tiếng khóc. Ngay lúc này một tiếng khóc, thi thể ông già đột nhiên mở mắt, nhảy mạnh ra khỏi quan tài. Mọi người đều giật mình, trong tiềm thức cho rằng là ông già chưa chết. Mọi người đang đến nói chuyện với ông già, nhưng thấy mắt ông già trắng bệch, trực tiếp bắt lấy người gần nhất bên cạnh, mở miệng cắn lên. Lão già cắn đứt cổ người đàn ông, họng không ngừng co giật, hút máu vào cơ thể. Không đúng, đây không phải cha chúng ta. Lời nói vừa dứt, người đàn ông bị hút máu lại chảy ra từ cổ một luồng khí màu trắng. Khi khí này bị người già hấp thụ, cơ thể của người đó xếp xuống với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường, cuối cùng biến thành một thân thể da bọc xương. Mọi người mau tránh ra, thứ này sẽ hút máu người. Lúc này mọi người cũng dần dần hồi phục tinh thần. Ông già trước mắt đã biến thành quái vật vô danh, nhưng ở đây cũng không thiếu 5 vị cao thủ. Cuối cùng, mọi người dùng hết sức lực để chế phục ông già. Cái quái gì thế này? Tiếng động đánh nhau còn thu hút sự chú ý của người ngoài. Nhiều người chạy tới xem náo nhiệt. Nghe gì chưa? Hình như ông già nhà họ Trương chết rồi lại sống lại. Nhiều người nghe tin này hơn, hướng về Trương Gia Bàng đi. Người chết sống lại, chưa bao giờ thấy. Bên cạnh giếng cổ, bạn cũng biết chuyện này từ miệng nói của người dân thị trấn. Chẳng lẽ đây là tác dụng của những thứ khí đen đó sao? Biến người chết thành quái vật. Bạn đã tách ra một phần thân thể từ dưới lòng đất đến nhà Trương chuẩn bị tìm hiểu. Vừa đến nhà Trương, đúng lúc thấy gia đình Trương chuẩn bị dùng lửa sẽ đốt cháy ông già đã biến thành quái vật. Cùng với ngọn lửa bùng lên, con quái vật lập tức phát ra tiếng gầm chói tai. Mà hành sáo và hành động của họ làm cho bạn nghĩ về một cái tên, Thây Ma. Đến trong ánh lửa, có một luồng khí đen tràn ra từ đống đổ nát. Phần lớn khí đen đã chìm xuống đất, một phần bị những người sống xung quanh hít vào. Mọi thứ dường như trôi qua như vậy, nhưng vài ngày sau, có những người từ ngoài thị trấn trở về, mang lại một tin tức không hay rồi. Ở đâu cũng xuất hiện quái vật hút máu người, hơn nữa đều là do người sau khi chết biến thành. Lần này cả thị trấn đều hoảng loạn. Đột nhiên có người nói, nhớ rõ Trấn Đông Đầu Quách gia lão gia hình như sắp chết rồi, sẽ không biến thành quái vật sau khi chết chứ. Ngay sau đó thị trưởng cũng nghe về chuyện này, hắn lập tức tổ chức nhân lực và đích thân dẫn đội đến nhà Quách. Nhưng đợi họ vừa đến bên ngoài nhà Quách, tôi nghe thấy một tiếng hét truyền ra từ nhà Quách ra. Chỉ thấy trong sân gia đình Quách đã ngã xuống mấy thi thể biến thành thi thể khô. Lúc này bạn sẽ trốn sang một bên quan sát. Thị trưởng thấy vậy lập tức sắp xếp người bao vây người chết. Thị trưởng hét lên một tiếng, lông mày lấy ra một luồng ánh sáng vàng. 5 ý chí là 5 ý chí của thị trưởng. Người nghe người khác gọi tên Kim Quang. Bạn cảm thấy như ngọn lửa của niềm tin tấn công tinh thần tương tự. Con quái vật sau khi bị ánh sáng vàng đánh toàn thân tràn ra rất nhiều khí đen, nhưng khí đen và ánh sáng vàng này triệt tiêu lẫn nhau. Khi ánh sáng vàng bị mòn đi, khí đen trong cơ thể quái vật cũng ít đi một chút. Nhưng sau khi thị trưởng sử dụng khả năng trạng thái trở nên yếu đi. Rõ ràng thủ thuật này không dễ sử dụng như vậy đâu. Chặn hắn lại, đừng để hắn chạy thoát. Xác sống này chỉ hút tinh huyết của 3 người, rõ ràng không phải là người bình thường có thể chặn được. Bạn nhìn thấy hình dạng trực tiếp thể hiện hình dạng cơ thể, chỉ thấy bóng của một cái cây lớn trực tiếp trấn áp Thây Ma. Tiếp theo đó là một ngọn lửa vàng bao bọc hoàn toàn con quái vật. Trong cơ thể quái vật không ngừng có khí đen bị ngọn lửa tịnh hóa, nhưng ngoại hình hầu như không bị ảnh hưởng. Một lát sau, con quái vật biến thành một cái xác. Sau khi thị trưởng chắc chắn không có nguy hiểm, mới cẩn thận đi đến bên cạnh bạn. Vị này, ngạch, đến bạn nhìn ra sự do dự của thị trưởng, duy trì dáng vẻ của cây, nói, ta tên là Bạch Ngôn. Vị Bạch tiền bối này, xin người hãy giúp chúng tôi. Những người còn lại cũng hét lên, xin tiền bối Bạch hãy cứu chúng tôi. Các ngươi sẽ bái lại tổ tiên và tổ tiên đã chết không? Thị trưởng lắc đầu nói, người học võ chúng tôi luyện võ đạo, không bái trời không bái đất, chỉ tin vào bản thân. Nhưng mà hắn lập tức lại tỉnh ngộ nói, tiền bối, chỉ cần thật sự có thể cứu người, cho dù để ta làm lễ đánh bại thì sao? Nói xong, lập tức sẽ quỳ xuống trước mặt bạn. Đưa một xích tù đỡ chân thị trưởng. Bỏ đi tâm ý của bạn, ta nhận rồi. Nhưng chuyện này không phải chuyện của riêng bạn. Ta sẽ giúp các người tiêu diệt bọn quái vật đó. Mọi người nghe vậy mừng rỡ, cảm ơn Bạch tiền bối. Bạn hiểu nếu bạn không tìm thấy nguồn gốc của khí đen rất khó cứu thế giới này. Và bạn nói với thị trưởng, tôi sẽ để lại một phân thân bên cạnh giếng cổ trong thị trấn. Các ngươi gặp lại quái vật thì đến bên giếng cổ gọi ta. Tôi sẽ ra tay thu phục quái vật. Thị trưởng nhanh chóng gật đầu, nhưng ngay lập tức lại phản ứng lại, vậy tiền bối người thì sao? Tôi đi nơi khác. Nói xong, bạn biến mất trước mặt mọi người. Thị trưởng lại lập tức dẫn mọi người đến bên cạnh giếng cổ.
Nhìn thấy bạn sao bạn để lại bên cây liễu. Hắn dẫn mọi người về phía cái cây nhỏ này. Hình lễ, bạn đã rời khỏi thị trấn. Đột nhiên cảm giác trong cơ thể có thêm một phần lực lượng. Bạn cười nhẹ, dưới chân đi nhanh hơn rồi. Sau khi rời khỏi thị trấn, bạn đã đi rất nhiều nơi. Khắp nơi của nhiên đều xuất hiện quái vật. Bạn chỉ có thể cứu một số người chạy trốn, hoặc những người vẫn đang chống cự. Và 1 tháng sau khi bạn rời thị trấn, mọi thứ lại thay đổi. Có những người học võ giỏi bắt đầu ăn thịt người. Họ cho rằng quái vật ăn thịt người đều có thể trở nên mạnh mẽ. Vậy họ ăn thịt người cũng có thể mạnh lên. Bạn biết là phải tìm ra giải pháp. Bạn đã đến vương quốc của thế giới này. Vương triều này gọi là Vận Triều. Bạn đã lẻn vào đô thành, trực tiếp vào hoàng cung. Vừa bước vào hoàng cung, liền nghe thấy tiếng đánh nhau dữ dội. Phụ hoàng, người đã nhập ma rồi. Với một tiếng động lớn, bạn nhìn thấy 5 đạo pháp hương vàng rực rỡ mọc lên từ mặt đất. Thị trấn đó là một vị hoàng đế. Ta là thiên hạ chí tôn, thiên hạ vạn dân đều là của trẫm. Trẫm ăn bọn họ có gì sai đâu. Thú Nhi, ngươi là thái tử Vận Triều, không chia sẻ rắc rối cho ta, vậy mà lại ép cung. Đến giọng hắn vừa dứt, lại có 3 bóng người đạo nhân bay lên không trung trong cung điện, 5 bức tượng phía sau biến thành 3 người khổng lồ với hình ảnh khác nhau. Đối với hoàng đế, bệ hạ, ngài nên tỉnh lại đi. Cuối cùng đế vương Pháp Hương vẫn là không địch được cuộc tấn công chung của Tam Tôn Pháp Hương, hoàn toàn sụp đổ, mà Vận Triều hoàng đế cũng bị 3 người trọng thương bắt giữ. Thái tử bị một thanh kiếm dài đâm vào tim hắn, sau đó chắp tay cung kính với 3 người bên cạnh. Lý thừa tướng, hoàng thúc đem thi thể của phụ hoàng xử lý đi. 3 người sắp động thủ, lúc này bạn đã đứng ra. 3 vị chờ đã, tôi có cách để cứu xác ông ta. 3 người đều bị dọa giật mình vì bạn đột nhiên xuất hiện. Lưu tướng quân là trực tiếp một đao đánh vào bạn, mà bạn ngay lập tức lặn xuống đất. Xuất hiện lại, đã đến bên cạnh hoàng đế đã chớt. Một luồng ánh sáng vàng quấn lấy thân xác, làm sạch khí đen trong cơ thể. 3 người đang muốn động thủ, Lý Chấp lại đưa tay ngăn lại trước mặt 3 người. Hắn tự nhiên nhìn hiểu huyền huyễn bên trong, chủ động đi về phía bạn hỏi, ngươi là ai? Bạn chắp 2 tay lại với hắn nói, ta là ai không quan trọng, tôi có thể giải quyết những gì đang xảy ra trong ngày hôm nay. Bạn nghĩ sao? Lý Thụ lập tức chạy đến bên cạnh bạn. Những gì ngươi nói là thật. Bạn chỉ vào cái xác còn nằm trên mặt đất, không nói tự hiểu. Tôi cần phải làm gì? Bệ hạ chỉ cần tìm một bàn thờ, ngươi tự mình dẫn dắt dân chúng thờ cúng là được rồi. Thờ cúng ai? Bạn không nói gì cả, mà là biến thành một cái cây lớn mọc lên từ mặt đất. Mọi người đều bị sốc, nhưng ngay lập tức cây lại nhanh chóng thu nhỏ lại, biến mất dưới lòng đất. Chỉ để lại một giọng nói của bạn, khi bạn tìm thấy một nơi để tế bái, tôi sẽ xuất hiện. Lý Thụ đổi không gian hành lễ, tôi sẽ nhanh chóng sắp xếp. Sau đó Lý Thụ lên ngôi vua, chuẩn bị hoạt động tế lễ trước tượng đài võ đạo. Trước đây chưa từng có vị vua nào làm chuyện này. Hắn chậm rãi quỳ trên bàn tế, bên dưới trăm quan mặc dù không muốn nhưng cũng lần lượt quỳ xuống. Hôm nay chấm đại biểu thiên hạ chúng sinh, bách tính dân chúng tế trời tế đất, thờ cúng mấy tổ tiên. Lý Thụ khấu đầu bái lại, trăm quan nghe theo. Đột nhiên thiên tượng vang lên, có vòng cung ánh sáng vàng, có đạo âm thanh. Các sinh vật trên khắp thế giới đều có cảm giác. Nhìn lên bầu trời, trên bầu trời đã hóa thành cây cổ thụ vạn trượng. Một viên kim quang rực rỡ 4 phương ngọc ấn từ từ ngưng tụ thành. Bạn đưa một cành cây ra và bắt được dấu ấn này. Bóng tối của bạn mở rộng điên cuồng, dần dần bao phủ cả thế giới. Nơi bóng tối đi qua, nâng khửu tay lên, một tia sương mù này bay lên trong lòng bạn. Bạn thu nhỏ lại và đứng trước bia võ đạo, chậm rãi cúi chào về phía bia võ đạo. Tiếp theo trong tay vàng thiên địa ấn mạnh mẽ đập vào trên bia võ đạo, nhấp vào không gian xung quanh như một tấm gương. Xuất hiện vết nứt, cuối cùng không gian bị vỡ như một tấm gương, chỉ còn lại một bộ xương khô ngồi xếp bằng cúi đầu. Bạn cũng hiểu rằng mọi thứ bạn trải qua chỉ là ảo tưởng, một ảo ảnh mà thôi. Xương đầu ngẩng lên, 2 ngọn lửa cháy trong hốc mắt trống rỗng. Ngươi không nên thức dậy, là một cây cổ thụ cùng tồn tại với trời đất không tốt sao? Cùng tồn tại với trời đất, sau đó bị bạn ăn sạch sẽ sao? Xương đầu đưa một tay ra bắt ảnh, ta đã cho người lựa chọn tốt nhất. Nếu ngươi không đồng ý, vậy thì chết trong đau khổ đi. Nhìn thấy cơ thể bạn nhanh chóng mở rộng, biến thành một cái cây khổng lồ. Nhưng bàn tay xương trắng kia đột nhiên nắm chặt, sức mạnh to lớn, biến dạng bóp chặt thân cây. Điều này làm cho sức mạnh của niềm tin trong bạn bùng nổ. Ngọn lửa vàng bao bọc toàn bộ cây lớn từ trong ra ngoài. Ngọn lửa dính vào xương trắng phát ra âm thanh nóng hổi. Xương trắng bị lửa thiêu đốt bốc lên khói xanh. Nhưng mà trên xương khô xuất hiện từng cái xúc tu màu đen. Bạn cũng lập tức sinh ra vô số xúc tu, va chạm với xúc tu màu đen từ xương khô. Đột nhiên trong không gian là hỗn loạn. Giọng nói của xương khô lại vang lên, từ bỏ đi. Ở đây ngươi không thể cầm cự được lâu. Tranh thủ người bên ngoài còn chưa phát hiện ra ngươi. Chỉ bằng hợp nhất với ta cùng một thể. Bạn không để ý đến hắn lấy ra một vật. Đó là một chiếc ngọc tỷ cứng màu vàng hình vuông. Xương khô nhìn thấy con dấu cứng, ánh mắt cũng không khống chế nhìn qua. Ngươi nhân cơ hội khống chế hắn bằng xúc tu, sau đó nắm lấy con dấu cứng và đánh vào đầu xương khô. Ngô Tiên còn không mau tỉnh lại. Lúc này chỉ thấy phía sau xương khô xuất hiện một bóng người. Bóng người nhanh chóng ngưng tụ, hóa thành một người đàn ông trung niên mặc trang phục cổ. Bạn thấy vậy hơi thở phào nhẹ nhõm, cũng ngưng tụ ra một đạo hóa thân đi tới trước mặt nam tử. Người đàn ông mặc đồ cổ trang cúi chào bạn. Tôi sẽ đưa cậu ra ngoài. Còn cậu thì sao? Người đàn ông lắc đầu. Mọi thứ là tôi không thể chịu được cám dỗ. Chủ động hợp nhất với ma, dẫn đến võ đạo giới bị hoàn toàn nuốt chửng. Đạo hư ảnh này của tôi chỉ là một chút chấp niệm mà tôi không còn tỉnh được lâu. Bạn còn muốn hỏi anh ta vài chuyện nữa, nhưng Võ Tiên trực tiếp phất tay.
Bạn được bao bọc bởi một lực lượng mạnh mẽ, đánh bay ra ngoài. Đi thôi, tôi để lại cho anh vài thứ. Bên trong có câu trả lời bạn muốn. Cuối cùng bạn cũng hiểu chuyện này. Tất cả những người cậu gặp trong ảo ảnh đó, mọi thứ đều do Võ Tiên vẽ. Võ Tiên nuốt võ đạo thế giới, nhưng lại không thể chấp nhận sự thật này, tự nhốt mình trong ảo ảnh, biến thành một mặt trời, nhanh chóng mở rộng và nổ tung. Vụ nổ xé toạc không gian xung quanh. Trong hư không, một con quái vật khổng lồ gầm lên. Có một lỗ hổng lớn trên bụng nó. Từ bên trong phun ra chất lỏng bẩn màu xanh lá cây đen. Và bạn bay vào một lối đi như một ngôi sao băng. Đây là lối đi mà anh đã đi qua khi tới đây. Ra ngoài, bạn vẫy tay, cắt đứt mối liên hệ giữa quái vật và đường hầm. Cảm nhận bản thể một lần nữa. Tiểu xích long ngủ say trong cơ thể chậm rãi bay ra ngoài. Một mặt ngơ ngác không biết đã xảy ra chuyện gì. Bạn biết quái vật chỉ tạm thời rời đi, một ngày nào đó sẽ quay lại. Bạn suy nghĩ một lát, một viên đá màu xám cỡ bàn tay xuất hiện trong tay bạn. Trên đó khắc hai chữ cổ xưa Vũ Tiên. Đây là thứ Võ Tiên để lại cho bạn. Bạn dùng ý thức tiếp xúc với bìa võ đạo. Trong đó có tất cả hiểu biết của Võ Tiên về võ đạo. Nếu có thể hiểu hoàn toàn, liền có thể trở thành một Võ Tiên khác. Ngoài ra, một phần bí mật của thế giới. Thế giới họ đang sống giống như một trái cây. Những trái cây này sẽ được sinh ra và lớn lên trong hư không, cuối cùng tiến hóa thành sinh mạng. Mỗi một của trái cây là một thế giới. Trong hư không ngoại trừ những thế giới này, có rất nhiều sinh mệnh mạnh mẽ. Một số trong số đó sẽ chọn một số thế giới vẫn đang phát triển, để lại một cái gì đó bên trong. Khi thời điểm thích hợp, họ sẽ trở lại, hoặc kiểm soát thế giới, hoặc nuốt chửng thế giới đó. Võ đạo giới chính là Võ Tiên lựa chọn một cái thế giới. Hắn ảnh hưởng đến sự phát triển của võ đạo giới, cuối cùng mới có thể sinh ra cùng hắn trong thế giới. Loài người giống nhau, sau đó hắn càng là tự mình tiến vào võ đạo giới, truyền bá võ đạo. Ngoài những sinh vật mạnh mẽ này, ngoài ra còn có một loại để đánh cắp sức mạnh trái cây. Loài ăn trái cây để sống. Võ Tiên gọi nó là dị ma. Võ Tiên cuối cùng cũng bị một dị ma cám dỗ, nuốt chửng toàn bộ võ đạo giới. Nhưng tất cả chỉ là một trò lừa đảo của dị ma. Cuối cùng dị ma lấy Võ Tiên, thân thể và toàn bộ võ đạo giới năng lượng là chất dinh dưỡng cho sự phát triển của chính mình, lớn lên thành một con quái vật đáng sợ hơn. Bạn xem xong kinh nghiệm của Võ Tiên không chỉ thở dài một tiếng. Câu thở dài cuối cùng của Võ Tiên vẫn còn lởn vởn bên tai bạn. Đừng tin bất kỳ sinh vật nào trong hư không, khiến bạn tự hỏi, thế giới nguyên thủy này bây giờ có thể nào cũng đã được ai chọn rồi không? Nhưng bây giờ bạn cũng không có câu trả lời, chỉ có thể đặt nghi vấn, chuẩn bị trở về bộ lạc. Đột nhiên cả thế giới rung chuyển. Ngọn núi tuyết cao chót vót trên mây, những ngọn núi tuyết khổng lồ cắt đứt cả thế giới, đang từ từ chìm xuống, cuối cùng biến thành một dãy núi bình thường. Nguy hiểm của dị ma đã biến mất rồi, nhiệm vụ của núi tuyết tự nhiên cũng đã hoàn thành. Trên mặt đất tối tăm cũng xuất hiện một tia sáng, dần dần loại bỏ bóng tối, nhưng trái đất vẫn là một sa mạc rộng lớn. Trở lại bộ lạc cây, bạn mới phát hiện ra mình đi đã 3 năm trôi qua. Hai phần ý thức dung hợp lại. Bạn cũng biết được, trong thời gian này, mọi thứ đã xảy ra với bộ tộc cây. Bộ lạc cây có dân số gần 100.000 người. Dân số đông như vậy cũng gây ra nhiều vấn đề. Rất nhiều người sống cùng nhau, không thể tránh khỏi xuất hiện những chuyện như đánh nhau. Là trưởng nhóm Hắc Thủy cũng cảm thấy càng ngày càng đau đầu. Cũng chính lúc này, một người tên là Thăng Ông đã đưa ra một giải pháp. Tộc trưởng, chúng ta có thể dựa trên nguyên nhân của cuộc chiến, ảnh hưởng của cuộc chiến, đặt ra quy tắc. Nếu gặp lại chuyện này, có thể được thực hiện theo các quy tắc đã được đặt ra. Tộc trưởng người không cần mỗi lần nào cũng tự mình giải quyết những việc này. Sau đó, Thăng Ông mất 1 năm mới sắp xếp tất cả các vấn đề đơn giản xử lý xong. Tương ứng với những vấn đề này, phương pháp xử lý được viết ra. Cuối cùng, Hắc Thủy đã đưa ra những quy tắc này đến trước mặt bạn. Ông ta hỏi bạn nên đặt tên cho những thứ này như thế nào. Và thế là bộ luật đầu tiên của bộ lạc cây ra đời. Tái sinh thành một cái cây nhỏ của xã hội nguyên thủy, mỗi ngày đều bị phân chim mà không thể làm gì. Tuy nhiên, những ngày như vậy là hàng ngàn năm. Trong hàng ngàn năm, bạn cũng là một cây giống nhỏ mọc thành cây cao chót vót. Bạn tưởng ngày sẽ còn vô vị như trước đây, cho đến một ngày bạn cứu một người nguyên thủy. Không ai ngờ, ông ấy đã mang một đám người nguyên thủy đến đây. Hiện tại bạn đem võ đạo hoàn toàn nghiên cứu một lần, tìm thấy một số ý tưởng. Năm sau, bạn bắt đầu cố gắng đưa ra kết luận của mình. Sức mạnh sức lực kết hợp. Sau đó là năm thứ 3. Năm thứ 4, nghiên cứu của bạn tiến triển rất chậm. Và năm nay, đây cũng là năm thứ 15 Mộ Ngôn rời khỏi bộ lạc. Cậu ta đã đi đến tận cùng trái đất. Trước mặt cậu ta là một vùng nước xanh rộng lớn. Mộ Ngôn mở rộng vòng tay, thì ra đây là biển. Quả nhiên là vô tận. Tiếp theo đó cậu ta liền quỳ xuống bờ biển và cầu nguyện với thần vĩ đại. Tôi đã đi đến tận cùng của trái đất, nhìn thấy một đại dương. Tôi cầu nguyện với người, thỉnh cầu người phản hồi. Tôi nên đi đâu? Bạn nghe thấy tiếng gọi từ xa. Âm thanh này giống như đi theo gió, bay lượn lờ mờ. Bạn cũng đã nhìn thấy biển trước mặt cậu ta. Về đi, về bộ lạc đi. Cậu đã xa bộ lạc quá lâu rồi. Mộ Ngôn nghe thấy giọng nói của bạn, mắt lập tức ẩm ướt. Đã đến lúc quay lại rồi. Bạn đã nhìn thấy khuôn mặt của Mộ Ngôn. Dấu vết thời gian để lại trên người hắn đặc biệt nặng nề. Nếu như không phải Mộ Ngôn thức tỉnh huyết mạch lực, em rằng đã sớm gục ngã trên đường đi rồi. Cậu ta nhìn bộ lạc cây phồn vinh của mình. Những người đầu tiên tin vào cậu ta, nhiều người đã đi rồi. Cho dù là Hắc Thủy, là người đầu tiên phải thức tỉnh sức mạnh, bây giờ cũng ra rồi. Có lẽ không bao lâu nữa ông ấy cũng sẽ rời đi. Bất tử sao? Bạn phải nghiên cứu ra một môn công pháp. Công pháp có thể khiến người ta trường sinh. 1 năm nữa trôi qua, Hắc Thủy một mình quỳ trước mặt bạn. Thụ thần đại nhân, tôi muốn chuyển vị trí tộc trưởng cho Thăng Ông. Tôi già rồi,
Không thể quản lý bộ lạc khổng lồ này. Bạn vươn cành cây ra và nâng tay Hắc Thủy lên. Bạn thấy tóc bạc trên đầu ông ấy. Trên mặt có rất nhiều nếp nhăn đồi mồi. Sau đó đến bên cạnh tôi. Nghe vậy Hắc Thủy từ trong mắt chảy ra hai hàng lệ. Có thể ở bên cạnh bạn để đi hết đoạn đường cuối cùng là món quà tốt nhất cho ông ấy. Cảm ơn thụ thần đại nhân. Bộ lạc cây đã tổ chức một buổi lễ lớn vào tối hôm đó. Hắc Thủy ở trong lễ tế này chuyển vị trí tộc trưởng cho Thăng Điểu. Sau đó liền ở dưới tán cây của bạn. Thời gian nhanh chóng đến năm thứ 7. Cuối cùng bạn cũng tìm ra được thứ gì đó. Đây là một phần tương tự công pháp tồn tại, nhưng tạm thời đặt tên nó là cổ mộ Trường Thanh Cung. Nhưng rốt cuộc có hiệu quả hay không vẫn cần thử nghiệm. Bạn đưa mắt về phía Hắc Thủy ở dưới tán cây. Hi hi, tình cờ có một đối tượng thí nghiệm sẵn sàng ở đây. Sau đó bạn truyền công pháp cho ông ta để tránh tai nạn. Bạn để cho Hắc Thủy mỗi ngày đều báo cáo tình hình tu luyện. Hắc Thủy ngồi xếp bằng dưới gốc cây bắt đầu tu luyện. Tầng 1 là luyện cảnh giới bên ngoài. Thời kỳ đầu tu luyện có thể đặt thân thể da mềm mại như vỏ cây. Tu luyện đến trung cấp có thể tạo thành một lớp bên ngoài da, vỏ cây cứng như sắt. Tu luyện đến tầng cuối vỏ cây và cơ thịt hợp nhất, cứng có thể cứng như thép, đá mềm có thể cứng như cành liễu. Bạn nghĩ mình là thiên tài. Thứ nhất là bất động như cây, hãy chịu đựng sự cô đơn như một cái cây. Chịu được mưa, phải trải qua phơi nắng, phải trải qua nắng gió mưa xa, 100 ngày phơi nắng, đảm bảo có thể luyện thành tầng thứ nhất cảnh giới. Ngày đầu tiên tu luyện xong, môi của Hắc Thần nứt nẻ, mắt đen, cả người nằm trên mặt đất gần như không quay đầu lại. Thấy không đúng, bạn nhanh chóng cứu một giọt lá cây cho vào miệng Hắc Thủy, ngay lập tức làm cho ông ta sống lại. Hắc Thủy, hôm nay người tu luyện có cảm giác gì? Bẩm thụ thần đại nhân, khả năng là tôi vừa mới tu luyện, còn chưa hiểu được bản chất. Hôm nay không có cảm giác gì, ngươi cũng cảm thấy công pháp chắc chắn không có vấn đề gì. Phải giống như Hắc Thủy nói, vẫn chưa tu luyện về đến nơi. Ngày hôm sau khi tu luyện xong, Hắc Thủy trực tiếp đổ xuống đất không dậy nổi. May mà chưa tiễn Hắc Thủy đi. Thấy vậy, bạn cũng bắt đầu suy nghĩ, chẳng lẽ thật là công pháp mình suy diễn ra có vấn đề? Không thể nào, chỗ nào xảy ra vấn đề? Bạn nghĩ rồi nghĩ nên tìm thêm một vài đối tượng thử nghiệm để so sánh. Bạn nhìn vào giò thấy ông trắng đang ngủ gật giữa các cành cây, lại nhớ đến rùa đen trên sông sắp biến thành cá muối. Vừa vặn ông trắng bây giờ cũng là già yếu rồi. Về phần rùa đen vốn là mạnh dài, hoàn toàn như một đối tượng thử nghiệm. Đúng rồi, còn có bò xanh. Thế là ngươi liền để cho Hắc Thủy đi một chuyến gọi nó tới. Hắc Thủy vẻ mặt vui vẻ đồng ý. Thụ thần đại nhân, vậy tôi ra ngoài mấy ngày nay có thể không cần tu luyện nữa không? Mê mơn đến Hắc Thủy cảm động gật đầu, nhanh chóng rời đi, cuối cùng cũng có thể nghỉ ngơi vài ngày rồi. Hắc Thủy nghĩ tốc độ đi đường đều giảm xuống rất nhiều. Tôi chỉ muốn dành thêm thời gian trên đường. 10 ngày sau, trên cơ thể của ông trắng xuất hiện kết cấu giống như vỏ cây. Rùa đen 10 ngày càng là bất động. Bạn nghĩ nó đã luyện tập chăm chỉ, kết quả phát hiện là đang ngủ. Bạn đưa một cái xúc tu ra, trực tiếp lật lại toàn bộ nó lại, mới phát hiện trên trán nó mọc vỏ cây. Làm sao có thể như vậy? Lúc này bạn mới hiểu công pháp tự nghiên cứu ra không đáng tin cậy như thế nào. Bạn nhanh chóng bảo bọn chúng ngừng tu luyện, chờ từ từ phục hồi. Bạn sợ rùa đen cuối cùng sẽ biến thành rùa cây. Bạn bắt đầu thử đảo ngược công pháp trên chính mình và cải thiện phù hợp hơn với việc tu luyện sinh vật sống. 10 ngày sau bạn đã cải thiện được rồi và để rùa đen làm thí nghiệm. Lần này không có vấn đề gì, rùa đen cũng trở lại bình thường. Lúc này Hắc Thủy mang theo Thanh Ngưu cũng trở về. Bạn cải tiến công pháp dạy cho Hắc Thủy và Thanh Ngưu. Dưới gốc cây một người 3 con vật đều bắt đầu tu luyện bình thường. Tiểu Xích Long bỗng nhiên chạy ra ngoài, nhìn bọn họ tu luyện cũng muốn luyện công. Tiểu Xích Long gật đầu, cái này có chút làm khó ngươi rồi. Bởi vì Tiểu Xích Long là trạng thái linh hồn. Tiểu Xích Long bay quanh bạn, đáng thương chờ đợi câu trả lời của bạn. Được rồi, khi tôi đang nghiên cứu, công pháp hiện tại không hợp với ngươi, ta tranh thủ sớm nghiên cứu ra công pháp thích hợp với ngươi. Tranh thủ hả? Nghe vậy, Tiểu Xích Long rất vui khi được trở lại cơ thể của bạn. Bạn cũng vắt óc liên tục xác minh, liên tục thử nghiệm. Cuối cùng bạn vẫn không viết được công pháp thích hợp cho Tiểu Xích Long tu luyện, chỉ có thể tạm thời gác lại trước. Hắc Thủy ngồi dưới gốc cây, biến thành dòng nước trong khí huyết trong cơ thể, chảy vòng quanh cơ thể. Mỗi vòng đi bộ, khí huyết sẽ dễ dàng tản ra một phần năng lượng vào lớp da bên ngoài của cơ thể hấp thụ và bổ sung khí huyết. Nhìn Hắc Thủy đi vào quỹ đạo tu luyện, bạn bảo ông ta tìm một hòn đá, liên tục đập thân thể khi tu luyện, đôi khi khiến ông ta lăn trên mặt đất, đánh bóng ra bằng hạt cát và nhiều hơn. Đây đều là những phương pháp tu luyện mà bạn tìm ra để Hắc Thủy thử một chút, xem cách đó có ích hơn cho việc tu luyện. Dễ dàng tổng kết kinh nghiệm trong tương lai, nghiên cứu ra công pháp tu luyện thích hợp hơn. Sau một thời gian, tình trạng thể chất của Hắc Thủy rõ ràng đã trở nên tốt hơn rồi. Chuẩn bị kiểm tra một chút tu luyện thành quả, Hắc Thủy cúi đầu trước Đại Thanh Ngưu. Thanh Ngưu đại nhân xin chỉ giáo. Hắc Thủy vừa nói xong, Đại Thanh Ngưu tăng tốc đâm về phía của Hắc Thủy. Hắc Thủy đưa tay ra, giữ sừng Đại Thanh Ngưu và dùng lực. Bọn họ đều chỉ dùng lực lượng thu được từ tu luyện công pháp, không sử dụng sức mạnh của máu. Đấu vật một bên mài giũa bản thân, nhưng cuối cùng Hắc Thủy vẫn là không địch được Đại Thanh Ngưu, bị lật ngược. Hắc Thủy bật dậy, thi triển cung Trường Thanh. Trên da của bề mặt cơ thể, một lớp vỏ cây màu xanh lá cây xuất hiện, cuối cùng bao phủ toàn bộ cơ thể ông ta. Bạn nhìn Hắc Thủy tu luyện Trường Thanh cung tầng thứ nhất, đã đạt đến mức trung hạn. Làm lại, đến Đại Thanh Ngưu trực tiếp đỉnh lên trên Hắc Thủy, đâm ông ta lùi lại vài bước, nhưng trên người không xuất hiện bất kỳ vết thương nào. Không tồi, công pháp phòng lực không tồi. Mà ở vùng lãnh thổ phía đông, có một nhóm người cùng nhau bước đi.
Đi ở phía trước nhất của đội hình là Mộ Ngôn. Khi cậu ta leo lên một ngọn núi cao, rồi một cái cây lớn màu xanh lá cây tươi tốt lọt vào mắt, Mộ Ngôn lập tức đứng dậy sau khi quỳ lại, quay người nhìn về phía đoàn người khổng lồ phía sau cậu ta. Các vị có thấy cái cây khổng lồ kia không? Đó là thụ thần đại nhân mà tôi thường nói, thụ thần vĩ đại mà mọi người luôn sùng bái. Chúng sinh thành một cái cây nhỏ của xã hội nguyên thủy, mỗi ngày đều bị phân chia mẻ mà trơ mắt không biết làm gì. Tuy nhiên, những ngày như vậy là hàng ngàn năm. Trong hàng ngàn năm, bạn cũng từ một cái cây nhỏ mọc thành một cái cây cao chót vót. Bạn vốn tưởng rằng những ngày sẽ chán như trước. Cho đến ngày hôm nay, bạn cứu được một người nguyên thủy. Không ngờ hắn lại mang theo một đám người nguyên thủy đến đây. Hôm nay là 15 năm kể từ ngày Mộ Ngôn rời đi cuối cùng cũng đã trở lại bộ lạc đi cây. Về cùng với cậu ta còn có bộ lạc Vạn Người. Tộc trưởng Thang Ông cũng cử hành nghi thức chào đón. Bộ lạc Vạn Người an cư ở phía bắc, được Mộ Ngôn dẫn về. Thụ thần, bạn nhìn Mộ Ngôn quỳ trước mặt, trong lòng không khỏi chua xót. Vất vả rồi, mau dậy đi. Bạn đưa một xúc tu ra để nâng cậu ta đứng dậy. Mộ Ngôn mới đứng lên, Hắc Thủy liền xông lên một cái ôm cậu ta. Mộ Ngôn, tiểu tử cậu cuối cùng đã trở về rồi. Chào mừng trở về, sức lực của chú thật lớn, không giống như già chút nào. Mộ Ngôn giãy giụa vài cái, phát hiện không thoát ra được. Hắc Thủy buông tay ra, cười vỗ vai cậu ta. Đây chính là công lao của thụ thần đại nhân. Được rồi, Mộ Ngôn, cậu về nhà xem trước đi, sau đó lại đến tìm ta. Bạn bảo cậu ta anh chóng về nhà, dù sao cũng đã xa nhà lâu như vậy rồi. Hắc Thủy sợ cậu ta không tìm được còn chỗ, tự mình dẫn đường cho cậu ta. Sau đó, bạn cũng truyền công pháp còn đang hoàn thiện cho cậu ta. Mộ Ngôn mỗi ngày giống như Hắc Thủy, tu luyện dưới gốc cây lớn. Nhưng so với tốc độ tu luyện của Hắc Thủy lúc trước, cậu ta chậm không phải chỉ một nửa năm. Một ngày, Mộ Ngôn nói với bạn về cảm ngộ trong tu luyện của mình. Nghe xong bạn cảm thấy có thể lại là vấn đề công pháp. Thế là người quyết định truyền bá công pháp ra ngoài. Ngày càng có nhiều người học được Trường Thanh Công. Cũng có nhiều người gặp phải tình huống tương tự như Mộ Ngôn. Mỗi lần như vậy bọn họ đều trở về hỏi Mộ Ngôn. Mộ Ngôn không hiểu lại quay lại hỏi bạn. Sau một thời gian dài, cuối cùng bạn không thể chịu đựng được nữa. Hoàn toàn đem võ đạo bị luyện hóa một phần, nhắm mục tiêu nội dung không phù hợp bên trong, lại viết theo hiểu biết của mình. Tái tạo thành một tấm bia đá, xóa 5 chữ. Một tấm bia đạo được bạn cắm dưới gốc cây. Lại có chỗ nào không hiểu thì tự đi xem đạo bia hiểu. Thỉnh thoảng bạn sẽ hiểu nội dung mới, viết vào trong bia đá. Khi công pháp lan rộng, cộng với sự xuất hiện của bia đá, toàn bộ bộ lạc tiến vào trong trào lưu tu luyện. Sau đó bạn lại liên tục công bố nhiều quyển công pháp cho mọi người lựa chọn. Giống như Mộ Ngôn phát hiện ra Trường Thanh Công không phù hợp với mình, liền sửa lại một môn khác công pháp Quan Thần Tước. Trường Thanh Công còn có thể nói có chút liên hệ với võ đạo, nhưng Quan Thần Tước hoàn toàn thuộc về một hệ thống khác. Công pháp này yêu cầu người tu luyện phải có sức mạnh linh hồn đủ mạnh, linh lực thần thông. Sau khi tu luyện, có thể làm cho khí huyết của mình biến thành đối tượng của ánh sáng, thậm chí có thể làm chủ khả năng của đối phương. Sau khi Mộ Ngôn tu luyện, ngay lập tức biến bạn thành mục tiêu chính của mình. Bạn nhìn vào các bộ lạc ngày càng mạnh mẽ hơn, trong lòng cũng rất vui. 10 năm sau, Hắc Thủy đã nhận ra một sức mạnh hoàn toàn mới. Sau khi bạn xem qua, gọi sức mạnh này là đạo tắc, mà Hắc Thủy hiểu ra đạo có thể gọi là mục đạo. Trạng thái bản thân càng tốt hơn một ngày, lại thêm phối hợp với Trường Thanh Công để thị triển, không chỉ có thể thậm chí có thể chữa trị cho người bị thương. Sau chuyện này, ngày càng nhiều người bắt đầu lĩnh ngộ ra đạo tắc của chính mình. Thấy vậy bạn định cảnh giới này là cảnh giới ngộ đạo. Từ đó bạn khai sáng ra con đường tu luyện mới, tạm thời xuất khí huyết cảnh và ngộ đạo cảnh hai cảnh giới. Hôm nay Thang Ông đến chỗ bạn, Hắc Thủy dừng lại, động tác dọn dẹp, sẵn sàng rồi hả? Lại đến trước bia đá mà Mộ Ngôn đang ngồi cũng mở mắt. Thang Ông gật đầu, lại tấn công về phía Mộ Ngôn. Mộ Tế Ti, lần này tế đa hội đã định rồi, nó sẽ được thực hiện sau 5 ngày nữa. Sau khi Mộ Ngôn trở về đã đảm nhận vị trí tế ti. Hiện nay cả bộ lạc đã có hơn 100.000 người. Mộ Ngôn nhận được chỉ thị sau khi hỏi bạn, liền bàn bạc với Thanh Ông chuẩn bị lập thành một quốc gia. 5 ngày sau, dưới cái cây lớn là một dãy bộ lạc cây đỉnh bằng đồng. Bộ lạc cây, bộ lạc chim, bộ lạc hổ. Có rất nhiều người thuộc về bộ lạc. Họ đều phái người đại diện, đặt một phần của lễ vật vào lưu đỉnh bằng đồng. Mộ Ngôn mặc quần áo tế lễ trang trí đứng trước mọi người. Âm nhạc du dương từ bốn phía bay lên, mọi người quỳ xuống cay. Lúc này những người tin vào bạn, tất cả đều cầu nguyện từ trái tim. Khoảnh khắc đó, bạn cảm nhận được ý chí và ý thức của mọi người. Sức mạnh của niềm tin cũng đang tăng lên một cách. Có lẽ đó là sức mạnh của thần. Bạn không thể không cảm khái một câu trong lòng. Cùng với nghi lễ kết thúc, giọng nói của Mộ Ngôn vang lên, từ hôm nay trở đi, chúng ta có một cái tên thống nhất, Thụ Quốc Nhân. Nghe vậy, mọi người đồng thanh cổ vũ. Thụ Quốc thành lập, Thang Ông trở thành vua, các thủ lĩnh của các bộ lạc khác vẫn kiểm soát sự khác biệt của họ. Hình thức trị quốc của Thụ Quốc rất giống nhau. Lãnh địa của bộ lạc chim, sau khi Thụ Quốc được thành lập, Dực Sơn vẫn là tộc trưởng, thống trị bộ lạc chim. Bộ lạc chim lúc đó đã gia nhập bộ lạc cây sau vẫn chưa di chuyển, giống như bộ lạc gấu, tiếp tục phát triển trên núi. Bây giờ bộ lạc chim kiểm soát vùng đất, là lãnh thổ cực nam của nhiều quốc gia. Phía nam là một khu rừng núi ít người đến. Dực Sơn đang tuần tra việc cải tạo đất trồng trọt trên núi. Đột nhiên có bộ lạc chiến sĩ vội vàng chạy đến. Tộc trưởng, không hay rồi, phía nam xuất hiện rất nhiều dã thú. Nhất Sơn nghe vậy lông mày nhăn lại, nói từ từ, nếu chỉ là dã thú, chỉ là thêm thức ăn cho chúng ta mà thôi. Người lính thở hổn hển vài hơi, bình tĩnh lại nhanh chóng nói, tộc trưởng, không phải dã thú bình thường, là hoang thú. Một bầy thú hoang. Hoang thú là trước kia hổ vương đối với những thực lực, tên của những con thú mạnh mẽ. Lúc trước hổ vương một mình rớt toàn bộ, con thú hoang của núi lớn chạy trốn, không dám xuất hiện nữa. Bây giờ đây lại là trở lại sao? Số lượng thú hoang này là bao nhiêu? Sức mạnh thế nào?
số lượng rất nhiều. Các chiến binh tuần tra của chúng ta ít nhìn thấy hàng trăm con thú. Về phần thực lực chúng tôi tạm thời không phán đoán được, nhưng chắc chắn không yếu. Với tốc độ của chúng, em rằng tối nay có thể xông tới đây rồi. Dực Sơn lập tức nhận ra tính nghiêm trọng của chuyện này, gọi tất cả những người làm việc bên ngoài về. Triệu tập tất cả các chiến binh chuẩn bị cùng ta ngăn chặn thú hoang dã. Phái người gửi thông tin này tới Thụ Quốc, đồng thời đi tìm Hùng Thạch. Hãy để hắn chú ý đến con thú đã trốn thoát, có thể xâm nhập vào lãnh thổ của họ. Cả bộ tộc chim nhanh chóng hành động. Ngay sau đó, 4.000 chiến binh đã tập hợp lại. Đội hướng dẫn của các chiến binh tuần tra đã phát hiện ra đàn thú hoang. Dực Sơn mang theo người leo trên một ngọn núi ở hai bên của một thung lũng. Thung lũng này là con đường đến với bộ lạc chim. Theo thời gian, rung động từ mặt đất ngày càng rõ rệt. Nhất Sơn trực tiếp thi triển công pháp, phía sau biến thành một đôi cánh. Đây là sau khi hắn tu luyện công pháp cơ bản Trường Thanh Công, lĩnh ngộ ra phong đạo. Sau đó, bạn vẫn dựa trên tình hình của hắn viết cho hắn một môn công pháp mới. Công pháp này bây giờ đã trở thành toàn bộ bộ tộc chim. Pháp môn tu hành, Dực Sơn bay lên nhờ đôi cánh phía sau, bay lên trời quan sát tình hình đàn thú hoang ở xa. Chỉ thấy trong rừng núi xa xa, hết con hoang thú này đến con hoang thú khác có kích thước đang điên cuồng chạy về phía trước. Trong bầy thú có rất nhiều loại thú hoang. Về lý thuyết, những bọn này trong trường hợp bình thường không thể tụ tập cùng nhau. Chẳng lẽ là phía sau có cái gì lại đuổi bọn chúng đi? Với ý tưởng này, Dực Sơn bay lên bầu trời cao hơn, nhìn ở phía xa hơn. Cái nhìn này đã cho Dực Sơn phát hiện vấn đề. Đám đông chạy đi gây ra động tĩnh, có ít nhất 5 hoặc 6 ngọn núi lớn. Động tĩnh này sợ rằng phải có hàng ngàn con hoang thú. Dực Sơn càng cảm thấy đằng sau chuyện này không đơn giản. Hắn nhanh chóng giảm độ cao, bay trên đầu của tất cả các chiến binh bộ lạc. Mọi người chuẩn bị, đàn hoang thú đã đến trước thung lũng rồi, chuẩn bị tấn công. Lời nói vừa dứt, chỉ thấy một con báo Giver khổng lồ chạy nhanh nhất lao tới phía trước. Nhưng mắt báo Giver đỏ ngầu, toàn thân tỏa ra sự trỗi dậy mạnh mẽ. Đến có gì đó không ổn. Biết chuyện này, không phải khi đi nghiên cứu xem chúng có vấn đề gì không. Rớt. Chúng sinh thành một cái cây nhỏ của xã hội nguyên thủy, mỗi ngày đều bị phân chia mẻ đầy, đều không thể làm gì được. Tuy nhiên, những ngày như vậy qua đi đã là trong hàng ngàn năm này, bạn cũng từ một cái cây nhỏ mọc thành một cái cây cao chót vót. Bạn vốn tưởng rằng ngày tháng sẽ nhàm chán như trước. Cho đến một ngày, bạn đã cứu một người nguyên thủy. Không ngờ hắn lại mang theo một đám người nguyên thủy đến đây. Lúc này Dực Sơn gầm lên một tiếng, chủ động xông tới báo Giver. Hai cánh sau khi cất cánh giống như hai con dao lớn sắc bén, đâm trúng vào người của báo Giver trực tiếp trọng thương. Hai bên thung lũng, chiến binh bộ lạc chim lần lượt lấy ra cung tên lớn, từng cái răng mũi tên như mưa điểm xuyên vào đàn thú. Nhưng một quy mô thú to lớn, mưa nhỏ này cũng chỉ làm thương một chút lông thú thôi. Nhưng ngay sau đó, ngoài ra còn có một cây lao dài 1-2 mét. Những người lính cuốn toàn thân khí huyết trên lao, từng cây lao một ném ra. Lần này như một quả bom bắn vào đám thú. Dưới sức tấn công của mọi người, không một con thú nào có thể xông vào thung lũng. Máu của con thú gần như nhuộm đỏ thung lũng. Những thi thể ngã xuống sắp chặn lại thung lũng. Dực Sơn bỏ lại một con sư tử sói. Nhìn lên, đàn thú hoang bên ngoài thung lũng đã dừng lại. Ngay khi hắn nghĩ rằng hoang thú sẽ lựa chọn rời đi, trong đàn thú đột nhiên như một đại lộ. Ngay khi Dực Sơn khó hiểu, một con thú hoang chạy ra từ phía sau đàn. Nhưng một loài khỉ lông đen khổng lồ cao gần 5 mét. Sau đó nhảy lên trước mặt Dực Sơn. Hắn còn chưa kịp phản ứng, hai bàn tay khổng lồ nắm chặt nhau, như một ngôi sao băng màu đen lao về phía hắn. Trong thung lũng bị đập ra một cái hố. Dực Sơn lại bị cú đấm này đập xuống đất. Tộc trưởng, hai bên thung lũng chuyển đến hô hào. Dực Sơn bị rơi xuống đất lắc đầu, đang chuẩn bị đứng dậy. Vượn khổng lồ màu đen không cho hắn ta thời gian để đứng dậy. Một bước nhảy, đập thẳng vào người hắn ta từ trên không. Bảo vệ tộc trưởng, đến nhóm người, từng người một lần lượt ném lao trong tay, nhưng những cuộc tấn công này không ảnh hưởng nhiều đến nó. Tất cả các cây lao đã được ném ra. Dực Sơn trên mặt đất nhìn rõ ràng, bên ngoài cơ thể khỉ khổng lồ có một lớp bảo vệ đặc biệt tồn tại, giống như mặc một lớp áo giáp cứng. Dực Sơn một tay đánh mạnh trên mặt đất, thân thể lập tức trượt sang bên kia rồi tác dụng ngược lại. Loài khỉ khổng lồ một chân dẫm chỉ để lại một dấu chân khổng lồ trên mặt đất. Dực Sơn thoát được đứng ở một bên, sắc mặt nặng nề. Con thú hoang này tuyệt đối là con mạnh nhất mà hắn nhìn thấy. Con khỉ khổng lồ gầm lên, hai tay đập mạnh vài cái trước ngực, sau đó đi thẳng đến Dực Sơn. Dực Sơn lại bay lên. Hắn biết mình không phải đối thủ, đối mặt chắc chắn sẽ thua. Một ngọn núi trong không khí chạy quanh khỉ khổng lồ, làm cho khỉ khổng lồ bên dưới như phát điên, không thể chạm vào hắn ta một chút nào. Dực Sơn một bên quấy rối khỉ khổng lồ, một bên đánh lén từ phía sau hắn, không ngừng tấn công vào lưng hắn. Nhưng tấn công không thể phá vỡ phòng thủ. Hắn dứt khoát không còn quan tâm đến núi quấy rối trên trời chạy nữa, về phía những chiến binh ở hai bên thung lũng. Chớp tiệt, đến Nhất Sơn thấy vậy mắng một câu. Nhưng chiến sĩ không ngã cũng không phải là người sợ chớp. Trên vách núi hai bên bay lên hàng trăm người. Những người này đều là thực lực đạt đến khí huyết cảnh huyết mạch thứ 3 chiến sĩ. Lúc đó bạn phân chia cảnh giới, đem huyết mạch của cảnh giới thứ nhất lại chia thành 3 cảnh giới nhỏ. Vừa thức tỉnh huyết mạch chi lực liền coi như là đệ nhất mạch. Khí huyết có thể biến hình, gắn vào các vật thể khác như vũ khí, đó là mạch thứ 2. Mạch thứ 3 đòi hỏi khí huyết của họ có thể ngưng tụ hình ảnh sinh vật hoàn chỉnh. Bạn gọi hình ảnh này là linh hồn, mà người của bộ lạc chim tu luyện thiên nhất tuyệt ngưng tụ hình ảnh của linh hồn, một con chim anh hùng. Hàng trăm chiến binh của bộ lạc chim đã xếp trận,
muốn ngăn chặn khỉ khổng lồ đang đến. Được, hôm nay chúng ta hãy cùng nhau giết chết những con hoang thú này. Tộc trưởng có chúng tôi ở đây, con vật này đừng hòng mà thành công, trừ khi dẫm lên xác của chúng ta đi vào. Đúng vậy, tộc trưởng, có chúng tôi ở đây. Những chiến binh xung quanh đang sôi máu, khí thế hưng hực. Mọi người cùng nhau lên đi. Dực Sơn nói xong, mặt trước lao về phía người khổng lồ, giơ bàn tay khổng lồ lên và vỗ về phía Dực Sơn. Nhưng khi nó vừa giơ tay lên, xung quanh đã xông lên một đám người. Mọi người từ bốn phương tám hướng dồn lực tấn công về phía khỉ khổng lồ, vốn khó thể chiến thắng. Dưới sức mạnh tổng hợp của mọi người nhưng dần dần không chống đỡ được. Chính ngay lúc này, lại một lần nữa phát động tấn công. Lần này đàn thú tấn công nhanh hơn, hung dữ hơn, nhưng không một chiến binh nào sợ hãi và lùi bước. Tất cả những chiến binh không cất cánh, lần lượt lấy lao ra phi về phía trước, tập hợp sức mạnh và ném nó về phía đàn thú hoang. Từng con hung thú một ngã xuống đất không nổi, nhưng bên ngoài thung lũng giống như có vô số thú hoang vô tận vậy. Rớt như thế nào cũng không rớt, nhưng họ hết phóng lao rồi. Không còn có cây lao để tấn công, vậy thì chỉ có thể sạch sẽ và chiến đấu tay đôi. Trong một thời gian, toàn bộ thung lũng khắp nơi đều là những con thú hoang và chiến binh bộ lạc chim đánh nhau. Dực Sơn bên này rốt cuộc tìm được điểm yếu của khỉ khổng lồ. Các người kiềm chế nó, tốt nhất là để nó mở miệng và gầm lên. Điểm yếu của con thú hoang này là ở trong miệng. Mọi người nghe nói đều lấy lại tinh thần nhanh chóng, lại tấn công con khỉ khổng lồ. Dực Sơn nhắm chuẩn thời cơ. Khi con khỉ khổng lồ mở miệng và gầm lên một lần nữa, hắn đưa tay ra, một cây lao dài mấy mét. Trong tay hắn ném vào, gió, đến Dực Sơn nhẹ nhàng nói ra một chữ. Luồng không khí xoay quanh cây lao dài trên tay hắn. Dực Sơn hướng về con khỉ khổng lồ, mở miệng ném lao vào. Lao đâm vào miệng khỉ khổng lồ mạnh mẽ. Từng cái một khí lưỡi trong miệng nó nổ tung. Dực Sơn đang nhân lúc khỉ khổng lồ bị thương nặng, hoàn toàn rớt nó. Không ngờ lúc này lại đột nhiên xảy ra, một bóng người đột nhiên xuất hiện bên cạnh Dực Sơn, trực tiếp ra tay với hắn. Dực Sơn vẫn chưa nhìn rõ diện mạo của đối phương, đã bị tấn công rồi. Cái bóng kia tốc độ cực nhanh, sau khi đánh lùi Dực Sơn, chớp mắt lại đuổi theo bên cạnh hắn. Dực Sơn lúc này mới nhìn rõ hình dáng kia, hóa ra là một con quái vật nửa đại bàng nửa người. Cơ thể là con người, đầu là một cái đầu đại bàng. Phía sau còn có một đôi cánh. Đại bàng người nắm lấy thân thể đang lùi lại của Dực Sơn, rồi đưa tay ra, trực tiếp chặt đứt đôi cánh ngưng tụ ra phía sau hắn. Thực lực của đối phương không biết cao hơn Dực Sơn bao nhiêu, hắn căn bản ngay cả một tia phản kháng phòng cũng không có. Đại bàng người bắt được của Dực Sơn, lại thì thầm vài lời vào tai hắn. Đáng tiếc Dực Sơn căn bản không hiểu hắn đang nói cái gì. Thấy Dực Sơn không có phản ứng, đại bàng người lắc lắc đầu, bắt lấy hắn và bay ra khỏi đám người. Chiến binh của bộ lạc nhìn thấy Dực Sơn bị con quái vật kia bắt đi, cuộc tấn công vào thú rừng càng thêm mơ màng. Lúc này trong thung lũng đã máu chảy thành sông. Xác chết của thú hoang và xác người chất đống thành núi nhỏ. Đột nhiên sau lưng mọi người truyền đến một âm thanh, tiếng nói của con người. Các chiến binh bộ lạc gấu, tấn công theo tôi. Rớt thú hoang, xông lên. Trên mặt Hùng Thạch đeo một mặt nạ gấu hung dữ. Người đầu tiên chạy ra ngoài. Ngay lập tức, con gấu nâu khổng lồ nhảy ra ngoài. Một tiếng gầm giống rơi vào giữa đám thú hoang. Hùng Thạch cầm một cái búa đá khổng lồ và bắt đầu xoay, giống như một cơn lốc xoáy phá hủy bãi đậu xe. Mà những chiến binh bộ lạc gấu phía sau anh ta lần lượt mở ra sức mạnh huyết thống. Từng con gấu nâu một với đầu và hình dạng khác nhau, chạy như điên vào đàn thú hoang. Danh tính hai bên trong xe dường như đã được trao đổi. Chiến binh bộ lạc gấu xông ra, nó giống như một con thú hoang hơn là một con thú hoang. Dần dần trong thung lũng hoang thú càng ngày càng ít. Bên ngoài thung lũng bỗng nhiên có tiếng kêu. Sau khi nghe thấy âm thanh đó, trong thung lũng còn sống hoang thú đều quay đầu chạy. Hùng Thạch dẫn người đuổi theo đến tận miệng thung lũng, chỉ thấy những con thú hoang dã bên ngoài nhưng không hề rời đi, chỉ là lặng lẽ tụ tập cùng nhau, nhìn chằm chằm vào Hùng Thạch. Người đàn ông đi ra từ thung lũng, hai bên đều dừng lại lặng lẽ đối đầu. Hùng Thạch thấy vậy, lập tức nói với người phía sau, lập tức phái người đưa tình hình ở đây về thủ quốc. Bảo Thụ Vương lập tức phái người đến hỗ trợ. Chỉ dựa vào người của hai bộ lạc ngăn chặn những con thú hoang này,